Chàng trai đang bước đi này chính là Tiêu Viêm, nhân vật chính của bộ phim này. Còn kẻ đang chế nhạo Tiêu Viêm kia là Tiêu Ninh. Tiêu Viêm dùng tất cả sự quyết tâm của mình từ từ chạm vào viên đá trước mặt. Cuộc khảo nghiệm của cậu chính thức bắt đầu. Chuyển cảnh tới phòng hội nghị của Tiêu gia. Gia Liệt Tất này chính là tộc trưởng của Gia Liệt gia tộc. Còn người đàn ông này chính là Tiêu gia tộc trưởng tên Tiêu Chiến. Còn lão già áo xanh lục kia chính là Áo Ba Bạc. Bầu không khí đột nhiên trở nên căng thẳng khi Gia Liệt Tất đòi chiếm thị trường làm ăn và đuổi Tiêu gia ra khỏi Ổ Thản Thành. Hai bên dường như sắp đánh nhau tới nơi thì Tiêu Chiến rút ra một tờ giấy hôn ước. Là hôn ước của Tiêu Viêm và Nạp Lan Yên Nhiên của Nạp Lan gia tộc. Mà Nạp Lan Yên Nhiên lại là học trò cưng của Vân Lam Tông. Nếu như Tiêu gia có biến, e rằng đám người bọn họ cũng không thể sống sót nổi. Còn huống hồ gì, danh vang thiếu niên thiên tài của Tiêu Viêm, 4 tuổi luyện đấu khí, 10 tuổi đấu khí đạt tới cấp 9, 11 tuổi đột phá cảnh giới cấp 10 làm chấn động đại lục. Nhưng này lại không hiểu vì sao, đột nhiên cậu thiếu niên ấy lại trở thành phế vật bị đem ra làm trò cười. Cuộc khảo nghiệm đã chứng minh rõ, Tiêu Viêm đấu khí 3 đoạn, cấp thấp. So với Tiêu Mị 7 đoạn hay Tiêu Huân Nhi 10 đoạn thì Tiêu Viêm lại càng đau lòng hơn. Mưa gió ầm ầm, từ phía xa bóng dáng của Nạp Lan Yên Nhiên xuất hiện, cô mang tới cho Tiêu gia một loại bảo vật để bồi thường cho việc hủy bỏ mối hôn sự này với Tiêu Viêm. Chỉ vì cậu ta từ một thiếu niên xuất chúng bỗng chốc trở thành một kẻ vô dụng. Điều này đối với Tiêu Chiến như một loại sỉ nhục, nhưng đối với Gia Liệt Tất và Áo Ba Bạc lại là một cơ hội vô cùng tốt. Tiêu Viêm nghe tin phụ thân đang gặp chuyện, liền nhanh chóng đi tìm. Ở đại lục đấu khí, việc hủy hôn ước chính là một loại khinh bỉ lớn. Tiêu Viêm hắn cũng không thể chịu ủy khuất cho nên đã quyết định bỏ vậy trước. Hai bên xảy ra gây gổ, từ nhỏ dần cho tới lớn. Người đàn ông đi cùng Nạp Lan Yên Nhiên là đại đấu sư thất tinh của Vân Lam Tông bước ra đe dọa. Tiêu Chiến cũng vì bảo vệ con mà phát động sức mạnh. Thấy tình thế căng thẳng nên cô vội can ngăn, đồng thời ra điều kiện cho Tiêu Viêm. Nếu 3 năm sau có thể tỉ thí thắng được cô ta thì chuyện này tùy hắn giải quyết. Còn nếu thua, nhất định phải hủy bỏ mối hôn sự này. Đương nhiên, đây là sự nhượng bộ cuối cùng rồi. Tiêu Viêm không ngần ngại đồng ý, chuyện này coi như tạm thời kết thúc ở đây. Vì những lời đàm tiếu của kẻ khác khiến cho lòng của Tiêu Viêm càng buồn bực hơn. Hoặc cho Tiêu Huân Nhi đuổi theo phía sau thì Tiêu Viêm vẫn cứ thế bỏ chạy. Cho tới khi gặp phải đám người Tiêu Ninh. Tiêu Ninh cười cợt, cho dù có 30 năm đi chăng nữa cũng không thể đánh bại được Nạp Lan Yên Nhiên. Lần này còn rước theo cả họa về cho Tiêu gia. Nếu như Tiêu Viêm ngoan ngoãn đồng ý hủy hôn thì đã không còn vấn đề gì rồi. Đụng chạm tới lòng tự tôn của Nam Nhi, đương nhiên Tiêu Viêm chấp nhận cuộc khiêu chiến của Tiêu Ninh. Chỉ là dù có thế nào đi chăng nữa, hắn cũng không thể đánh bại được Tiêu Ninh, ngược lại còn khiến bản thân bị thương. Tiêu Viêm nhất thời buồn bực, hắn cứ như vậy mà bỏ chạy. Vừa chạy sâu vào trong rừng trúc thì trong đầu cứ liên tiếp lặp lại những hình ảnh của đêm hôm đó, nỗi sỉ nhục lớn trong đời cậu. Nam Chính quỳ xuống trước bia mộ của mẫu thân rồi khóc òa lên như đứa trẻ. Bỗng dưng, từ trong chiếc nhẫn của Tiêu Viêm đeo trên ngón tay xuất hiện một làn khói xám cùng một giọng nói vô cùng huyền bí. Người này do tóc bạc phơ nhưng có vẻ lại rất thân thiện. Ông ta có thể chỉ muốn giúp cho Tiêu Viêm luyện đấu khí, bởi vì ở nơi này chỉ có thể nói chuyện bằng thực lực. Có thể gọi ông ta là Dược Lão, vì người đời vẫn gọi ông ta như vậy. Sự xuất hiện của Dược Lão khiến Tiêu Viêm lúc này mới nhận ra, thì ra 3 năm qua hắn có luyện tới cỡ nào cũng không thể tăng được thực lực, là do linh hồn trong cái nhẫn này đã hút hết đấu khí, khiến cho hắn thê thảm suốt mấy năm qua. Tiêu Viêm ra điều kiện cho Dược Lão phải giúp hắn đạt được thất đoạn đấu khí trong vòng 1 năm, thì chuyện kia coi như xóa bỏ. Trước khi bước vào con đường tu luyện, Dược Lão giao cho Tiêu Viêm nhiệm vụ phải tìm được đầy đủ dược liệu theo phương thuốc, cộng tất cả những thứ này cũng ít nhất hàng ngàn lượng rồi. Tiêu Huân Nhi cuối cùng cũng tìm được Tiêu Viêm. Vừa hay, Nam Chính cũng có ý định mượn Huân Nhi muội muội chút tiền để mua đồ. Hắn đồng ý mọi chuyện mà Tiêu Huân Nhi yêu cầu. Chỉ đơn giản là Nam Chính muốn đi đâu, mua gì đều phải dẫn theo nàng ấy cùng đi mà thôi. Tiêu Huân Nhi đưa Tiêu Viêm tới tiệm thuốc quen của Tiêu gia. Vừa nhìn thấy tấm thẻ, lão bà đã niềm nở chào đón hai người. Vừa nhìn qua, cả hai người đều nhận ra cử chỉ bất thường của lão bá tiệm thuốc. Bọn họ giả bộ dừng lồng kích tây, nhưng thực ra đây để thăm dò lão. Quả nhiên, lão có liên hệ mật thiết với người của Gia Liệt Tất. Biết tình thế nguy hiểm, hai người nhanh chóng chạy lật thượng sách. Tiêu Viêm lợi dụng sơ hở, nhanh chóng cầm tay Huân Nhi chạy thoát thân. Bọn họ may mắn cắt đuôi được đám thuộc hạ của Gia Liệt Tất. Gia Liệt Áo dạo vòng quanh nơi đây, vừa hay tâm trạng cũng đang tốt thì nghe tin đám thuộc hạ để mất dấu Tiêu Viêm liền nổi trận lôi đình. Ông ta ra lệnh cho bọn chúng tra rõ chuyện hắn mua dược liệu quý để làm gì. Còn về phần Tiêu Viêm và Tiêu Huân Nhi, bọn họ nhanh chóng trở về phường của Tiêu gia để mua ma hạch. Hình dáng của ma hạch có chút kỳ quái, nó được những thợ săn ma thú đem về, phải nói là vô cùng quý hiếm. Đang trò chuyện về ma hạch thì Tiêu Viêm nghe thấy tiếng động lớn, liền chạy ra xem thử,
Thì ra là đám người da liệt áo gây sự, không cho người dân nghèo làm ăn. Đương nhiên, thấy chuyện bất bình phải ra tay tương trợ, Tiêu Viêm nhanh chóng lợi dụng sơ hở hạ gục được một tên. Tên còn lại tưởng chừng đang đi vệ sinh thì lại nhanh chóng có mặt. Hai tên này ỷ đồng hiếp yếu, một mình Tiêu Viêm sao có thể đánh bại được bọn chúng cơ chứ? Thêm vào đó, lại có sự xuất hiện của da liệt áo khiến cho tình thế của nam chính ngày một bấp bênh nguy hiểm hơn. Thật may là có Huân Nhi kịp thời xuất hiện cứu lấy một mạng cho Tiêu Viêm. Da liệt áo khinh cười, nàng cứ suốt ngày bám đuôi một tên vô dụng, chi bằng làm nữ nhân bên cạnh hắn còn hơn. Nghe tin đội hộ vệ của Tiêu gia xuất hiện nên da liệt áo mới chấp nhận rời đi. Về đến cửa phủ, hắn ta lập tức cấp báo tình hình cho da liệt tất. Đêm thanh gió mát, vừa hay là buổi học đầu tiên của thầy trò Dược lão. Tiêu Viêm mặc dù rất tài năng, vậy nhưng vẫn xảy ra thất bại ngay từ lần đầu tiên. Nghiêm trọng nhất, đó chính là khiến cho hắn bị thổ huyết. Tình thế vô cùng nguy hiểm. Tình thế cấp bách, Dược lão đành phải truyền khí mới có thể giúp Tiêu Viêm thoát khỏi sổ của Diêm Vương. Cũng may là hắn phúc lớn mạng lớn. Nhân cơ hội trị thương, Dược lão cũng giúp cho Tiêu Viêm đột phá tới tứ đoạn đấu khí. Sáng ngày hôm sau, mọi người lũ lượt kéo nhau tới buổi đấu giá. Lần này, có cả sự tham gia của 3 đại gia tộc lớn, điều này chứng tỏ rằng bọn chúng đang thể hiện uy quyền, uy hiếp Tiêu gia. Người phụ nữ xinh đẹp này chính là chủ sự bán đấu giá, Mễ Đặc Nhĩ, tên là Nhã Phi. Trước thế cục hiện này, nàng có chút suy tính, tam đại gia tộc gây chiến tranh với nhau, xem ra cái trung lập như nàng mới là có lợi nhiều nhất. Trở về với Tiêu gia, Tiêu Viêm sau khi tỉnh dậy thì liền ăn uống điên cuồng. Dược lão cũng nhanh chóng báo tin mừng đột phá cho hắn. Vậy nhưng không vì thế mà Tiêu Viêm gọi lão 2 tiếng sư phụ. Dược lão có chút buồn lòng, nếu như ngoan ngoãn thì lão sẽ dạy cho hấp trưởng đấu khí. Hấp trưởng cấp thấp sau khi luyện thành có thể hút được tảng đá nặng trăm cân. Nếu gặp kẻ địch mạnh, dùng lực hút mạnh có thể ép máu ra khỏi cơ thể. Tiêu Viêm nghe xong liền cảm thấy rất hứng thú, trong lúc cao hứng đã ngoan ngoãn gọi Dược lão 2 tiếng sư phụ. Dược lão cầm miếng sắt mà Tiêu Viêm mang về, quả nhiên vận may của tên tiểu tử này không tồi chút nào. Phía dưới hấp trưởng trong phiến sắt này còn có một bộ trưởng pháp khác là suy hỏa trưởng. Để chứng minh cho điều đó, Dược lão thử ngay chậu hoa đang đặt trên kệ, vừa hút lấy nó nhưng đồng thời đánh một trường hỏa khiến cho chậu hoa tan thành mây khói. Đối với loại đấu khí này, đương nhiên Tiêu Viêm rất mong đợi được lĩnh giáo rồi. Trên cạnh tay Tiêu gia đấu kỹ đường, Tiêu Huân Nhi và Tiêu Ninh vừa có màn so tài vô cùng gay cấn. Kết quả là Tiêu Ninh bị Huân Nhi đá văng một cái ra khỏi sàn đấu. Cô nàng cũng nhanh chóng nhận ra được sự thay đổi của Tiêu Viêm. Tiêu Ninh ghen ăn tức ở nên bỏ về trước. Mặc dù Tiêu Viêm đột phá lên tứ đoạn đấu khí, vậy nhưng để đối phó với thập đoạn như Tiêu Ninh thì vẫn cần một thứ. Vừa hay, Huân Nhi tìm được một cuốn bí kíp phù hợp. Nếu như có thể đột phá giai đoạn thì có thể luyện bát cực bằng. Bát cực bằng là đấu kỹ cao cấp huyền dài, là đấu kỹ đánh giáp lá cà, dùng lực công kích mạnh. Sau khi luyện thành, sức tấn công gia tăng cả về khí và lực, uy lực lớn hơn so với đấu kỹ cấp thấp bậc địa dài. Vì dược liệu lần trước mua đã hết, tiền của Tiêu Huân Nhi còn chưa trả kịp, cho nên Tiêu Viêm mới nghĩ ra một cách đem dược liệu của Dược lão chế được đi đấu giá. Quả nhiên, sau khi Nhã Phi kiểm chứng, trúc cơ lịch dịch cấp 2 này hoàn toàn có giá trị, liền nhanh chóng đem ra sàn đấu giá. Trúc cơ lịch dịch này có công dụng giúp cho các thanh niên trai trắng có thể nâng cao tốc độ tu luyện, vừa hay hợp với các trường tử của Tiêu Chiến lẫn Gia Liệt Tất. Vì con trai mình, Tiêu Chiến quyết định bỏ ra số tiền 40.000 kim tệ để mua được loại dược phẩm này. Chứng kiến được toàn bộ hành động cao cả của phụ thần, Tiêu Viêm cảm ơn cha trong âm thầm rồi lặng lặng rời đi. Tiêu Chiến đem trúc cơ linh dịch tặng cho con trai. Ông biết, dù bản thân bị Gia Liệt Tất tính kế vậy nhưng vẫn quyết tâm đem thứ linh dịch quý này về cho Tiêu Viêm. Tiêu Viêm hạnh phúc ôm chầm lấy cha mình, hắn tự hứa với bản thân, tối nay sẽ phải đạt tới lục đoạn đấu khí. Nhưng dục tốc bất đạt, chuyện gì cũng phải từ từ mới thành công được. Hôm sau, Tiêu Viêm cùng Dược lão vào rừng trúc để luyện tập. Hắn bây giờ đã luyện được hấp trưởng đấu khí kết hợp với suy hỏa trưởng, tuy nhiên vẫn chưa đến mức thuần thục mà lòng lại nóng vội muốn đột phá lên thất đoạn. Đạt đến thất đoạn cũng có nghĩa là cấp bậc đấu khí từ trung cấp lên cao cấp, năng lượng cần dùng không chỉ nhiều, hơn nữa tâm phải tịnh. Từ giờ cho tới lễ thành niên còn khoảng 2 tháng. Mới đó mà thời gian thấm thoát trôi qua, hôm nay Tiêu Viêm cùng Tiêu Huân Nhi phải trải qua cuộc khảo nghiệm trước khi lễ thành niên bắt đầu. Quả nhiên là Huân Nhi vô cùng lợi hại, nàng vừa đặt tay lên viên đá khảo nghiệm, một luồng ánh sáng lóe lên. Cô nàng còn trẻ như vậy mà đã đạt tới đấu giả khiến cho mọi người phải nể phục. Đến lượt Tiêu Viêm, vẫn như mọi lần bị đám người kia khinh thường. Hắn đặt tay lên viên thạch khảo nghiệm, một luồng sức mạnh truyền khắp tảng đá rồi hiện lên mấy chữ vô cùng lớn: đấu khí thất đoạn cao cấp. Điều này khiến cho bao kẻ phải ngỡ ngàng, đặc biệt là Tiêu Chiến, ông rất tự hào vì đứa con trai này. Tiêu Viêm nhớ lại khoảng thời gian luyện tập vô cùng khắc nghiệt cùng Dược lão rồi nở một nụ cười đầy mãn nguyện.
Tiêu Mị lúc trước cũng tỏ ý khinh thường, giờ lại nhanh chóng chạy tới bắt chuyện, ngỏ ý muốn lại được luyện tập cùng nhau. Cũng may vẫn là Huân Nhi nhanh ý từ chối. Tin tức này cũng rất nhanh chóng truyền tới tai cha con nhà Gia Liệt Tất. Bọn họ cùng nhau tính kế dò xét xem thực lực của Tiêu Viêm có thực sự tăng lên không. Nếu mà do vị luyện dược sư kia thì phải diệt cỏ tận gốc. Lễ thành niên năm nay có sự tham gia của nhiều gia tộc lớn. 1 tháng trước, Tiêu Viêm đã đột phá tới thất đoạn đấu khí. Dựa vào quy định trong gia tộc, hắn phải tiếp nhận một lần khiêu chiến. Bất kỳ nam nữ nào trong Tiêu gia có đấu khí dưới cửu đoạn đều có tư cách. Quả nhiên Tiêu Ninh đã chờ thời cơ này lâu lắm rồi. Đại trưởng lão vừa tuyên bố thì hắn lập tức lên sàn khiêu chiến. Chưa kịp để Tiêu Viêm chuẩn bị, hắn đã lập tức ra đòn bất ngờ, một kẻ bát đoạn đánh với thất đoạn. Chỉ là nhờ vậy mà Tiêu Viêm lại có thể đột phá lên bát đoạn. Tiêu Ninh tấn công mãnh liệt, nhưng không may bị ăn trầm một đòn bay ra khỏi sàn đấu. Gia Liệt Tất căn dặn thuộc hạ đem viên tăng khí tán cho Tiêu Ninh, một kẻ đang nóng lòng báo thù đương nhiên sẽ nhận lấy, dù cho đây có là thuốc cấm đi chăng nữa. Tưởng rằng sử dụng thuốc cấm có thể thắng được Tiêu Viêm, nhưng không ngờ rằng hắn bị bất tỉnh nhân sự sau một đòn đánh của nam chính. Điều này khiến cho cánh tay bị gãy, thậm chí còn bị phạt cấm túc 3 tháng. Đương nhiên, chiến công hiển hách kia càng khiến cho đám người Gia Liệt Tất tức giận hơn. Gia Liệt Tất lo lắng cho an nguy của gia tộc, chỉ trong vòng 1 năm mà Tiêu Viêm đã đột phá bát đoạn, đây đúng là một mối nguy hiểm đối với bọn họ. Gia Liệt Áo vội vàng đem ra một tên luyện dược sư tên là Liễu Tịch. Tên này có vẻ ngoài xấu xí lại hám gái. Nhìn cách hắn nói chuyện đầy tự tin, càng khiến cho Gia Liệt Tất tin tưởng hơn. Tiêu Viêm đột nhiên tăng cấp nhanh chóng trong thời gian ngắn như vậy, có lẽ là do dược phẩm mà bọn họ mua lần trước, cộng thêm cả vị luyện dược sư bí ẩn giúp đỡ. Vì vậy, kế hoạch của Gia Liệt Áo chính là dùng luyện dược sư đấu với luyện dược sư. Sáng ngày hôm sau, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi đi dạo quanh phường chợ Tiêu gia để mua dược phẩm. Quan sát thấy khung cảnh chợ ngày hôm nay có chút kỳ quái. Hỏi ra được thì biết tin đám người Gia Liệt Tất tung ra số lượng lớn hồi xuân dược với giá rẻ, khiến cho khách của Tiêu gia đều chuyển qua bên họ. Nhìn thấy được tương lai không mấy sáng lạn nếu như chuyện này cứ tiếp diễn tiếp, Tiêu Viêm lập tức cải trang đi tìm Nhã Phi để bàn bạc. Chuyện tranh đấu của gia tộc, Nhã Phi hoàn toàn không muốn can dự đến, cho nên đã từ chối lời đề nghị làm ăn của Tiêu Viêm. Nhưng không ngờ, Gia Liệt Tất này vì muốn bắt nàng về chơi đùa mà đã phái người phục kích, cũng may có Tiêu Viêm ra tay tương trợ. Nhờ vậy mà Nhã Phi cũng đồng ý, vậy nhưng với một điều kiện là muốn được nhìn thấy mặt của hắn. Vì Tiêu gia cho nên Tiêu Viêm đã quyết định lộ mặt thật. Nhã Phi đem toàn bộ số dược liệu đến cho Tiêu gia, khiến cho đám người Tiêu Chiến bất ngờ. Tiêu Viêm vẫn giữ nguyên bộ dạng thần bí, dùng sức mạnh của mình luyện hóa dược liệu kia thành ngưng huyết tán. Hiệu quả trị liệu của ngưng huyết tán mạnh hơn thuốc hồi xuân gấp 10 lần. Toàn bộ thứ này Tiêu Viêm được tặng hết cho Tiêu gia, vậy nhưng vẫn không để lộ danh tính rồi rời đi. Đám gian thương bên Gia Liệt Tất tăng giá hồi xuân dược cao gấp nhiều lần, khiến cho người dân không có tiền để mua. Đây cũng là thời điểm thuận lợi cho việc làm ăn của Tiêu gia. Bọn họ bán ngưng huyết tán với giá thấp, công dụng chữa trị lại tốt hơn gấp nhiều lần đối phương. Tin tức đó đã nhanh chóng truyền tới tai của Gia Liệt Tất. Chuyện làm ăn của lão bây giờ tụt dốc không phanh, nếu còn tiếp tục như thế nữa, e rằng sẽ bại trận sớm. Chưa ngồi cơn giận thì tên thuộc hạ khác vào cấp báo, Nhã Phi đã bán tất cả dược liệu cho Tiêu gia và muốn chấm dứt việc làm ăn với Gia Liệt gia tộc. Còn nguyên nhân vì sao thì bọn họ tự rõ. Gia Liệt Tất tức giận sai người đem tên Liễu Tịch tới giao huấn hắn. Tên này không những không biết hối cải mà còn rất tự tin khoe rằng không cần có dược phẩm của Nhã Phi, bọn họ vẫn có thể đánh bại được Tiêu gia. Liễu Tịch có thể chế ra dược phẩm áp chế ngưng huyết tán của Tiêu gia, nhưng với một điều kiện, đó là đem Huân Nhi về đây làm cho tiêu khiển cho hắn. Đương nhiên, Gia Liệt Tất nghe xong càng tức giận hơn. Huân Nhi tương lai sẽ là con dâu của lão. Liễu Tịch sau khi bị hất văng như một túi xác, liền run rẩy bỏ chạy. Gia Liệt Tất ra lệnh cho con trai lập tức đi cướp số ngưng huyết tán của Tiêu gia, cướp luôn cả Tiêu Huân Nhi về cũng được. Trên cảnh tới phường của Tiêu gia, người con gái này chính là Tiêu Ngọc, chị của Tiêu Ninh. Bọn họ đang dạo phố thì gặp phải đám người Gia Liệt gia tộc càn quấy. Hai bên giao chiến một lúc thì phía Tiêu Ngọc có vẻ bị áp đảo. Gia Liệt Áo cũng nhanh chóng tham chiến đẩy Tiêu Ngọc vào chỗ nguy hiểm. Cũng may Tiêu Viêm xuất hiện cùng với hào quang của nam chính cứu cho Tiêu Ngọc một mạng. Vậy nhưng thực lực thua kém, vậy nên bị đối phương đánh văng xuống đất. Gia Liệt Áo dùng đòn cuối cùng định tiễn Tiêu Viêm về với ông bà thì Dược lão xuất thủ khiến cho đối phương bất tỉnh nhân sự. Gia Liệt Tất thấy con trai mình thua thảm hại, liền nổi trận lôi đình ức hiếp lũ trẻ. Cũng may Tiêu Chiến xuất hiện kịp thời phản công, khiến cho lão ta ngoan ngoãn thua trận. Cha của nam chính định dùng đòn quyết định tiễn hai cha con nhà Gia Liệt thì một tên khác xuất hiện ngăn cản. Tên này chính là nhị trưởng lão của Gia Liệt gia tộc, tên là Gia Liệt Nộ. Vì tính mạng của Gia Liệt Áo đang có nguy cơ về với tổ tiên, cho nên Gia Liệt Tất nhanh chóng ra lệnh rút lui. Chuyển cảnh tới gia tộc Gia Liệt, Liễu Tịch lợi dụng tình thế nguy cấp nhắc lại yêu cầu lúc trước của hắn là chế tạo hồi thiên cầu.
Gia Liệt Áo quyết định dâng người con gái mình yêu là Tiêu Huân Nhi cho Liễu Tịch. Thứ mà hắn đã không có được thì Tiêu Viêm cũng đừng hòng có. Hồi thiên cao là một loại dược phẩm dễ gây nghiện. Dược sư rắc rưởi mới có thể làm ra mấy thứ này để đi lừa tiền. Đêm nay, Tiêu Viêm quyết định sẽ tiến hắn về với đất mẹ. Đêm đến, Liễu Tịch cùng với các vị mỹ nhân cùng nhau chơi đùa. Lợi dụng thời cơ này, Huân Nhi xuất hiện đánh choáng một chưởng khiến hắn một vé về với suối vàng. Tiêu Viêm theo lỗ thủng trên mái nhà đi xuống kiểm chứng. Quả nhiên, Liễu Tịch đã ngừng thở rồi. Đám người của Gia Liệt cũng nhanh chóng xuất hiện điều tra hiện trường. Bọn họ cũng đoán ra là người của Tiêu gia làm. Lần này càng khiến cho Gia Liệt tắt tức giận hơn. Lão ta hạ lệnh cho Gia Liệt nội ra ngoài thành mua dược liệu để chế tạo hội thiên cao, dù cho có phải cầm giấy tờ nhà đất đi chăng nữa. Còn Gia Liệt Áo sẽ đi mời sư phụ của Liễu Tịch với lý do đồ đệ của hắn bị người nhà Tiêu gia giết chết. Sáng ngày hôm sau, Tiêu Viêm tức tốc tới chỗ Nhã Phi dò hỏi nơi mà Gia Liệt nội sẽ mua dược liệu. Nhã Phi đưa cho Nam Chính một tấm bản đồ, nơi mà nhị trưởng lão của Gia Liệt sẽ mua dược liệu chính là khu Đông Bắc núi Ma Thú. Tiêu Chiến tiễn Tiêu Viêm tới chiếc cầu treo, dặn dò con trai làm nhiệm vụ phải cẩn thận. Tiêu Viêm vâng lời, lấy ra lọ thuốc mà dược lão làm đưa cho phụ thần, nhờ ông đưa nó cho Tiêu Huân Nhi. Dứt lời, Nam Chính từ biệt cha rồi nhanh chóng tiến về phía cầu treo hiên ngang tiến về phía trước. Mở đầu của tập 9 là khung cảnh hùng vĩ của ma thú sơn mạch nhất giác. Dược lão tặng cho Nam Chính một cây đao để phòng thân, tên là Huyền Trọng Thước. Trọng lượng của nó sẽ ức chế đấu khí trên người của Tiêu Viêm và giúp hắn tăng thể lực. Đợi đến giai đoạn sau đấu khí, dược lão sẽ dạy cho Nam Chính một bộ kỹ năng chiến đấu. Sau một thời gian dài luyện tập thì cuối cùng Tiêu Viêm cũng đã nâng được bằng một tay. Hai thầy trò đang bàn tính về tin tức Gia Liệt nộ sẽ đi qua nơi này thì nghe thấy tiếng nữ nhân kêu cứu thảm thiết. Cô nương này tên là Tiểu Y Tiên, nàng đang bị một đám ma thú cấp 1 đuổi bắt. Thấy chuyện bất bình, đương nhiên phải ra tay trợ nghĩa. Tiêu Viêm sau ngày luyện tập với Huyền Trọng Thước thì đấu khí dồi dào, tốc độ cũng tăng vượt bậc, trong chớp mắt đã tiêu diệt được đám ma thú cấp 1 kia. Hai người nhanh chóng làm quen được nhau, hỏi ra thì biết được vì cô nương này lên ma thú sơn mạch để hái thuốc, chẳng may bị lạc đoàn. Nàng là dược sĩ của Vạn Dược Trai Trấn Thanh Sơn, vừa hay Tiêu Viêm có thể hỏi thăm một vài tin tức về Gia Liệt nộ. Tiểu Y Tiên vì sợ bị Tiêu Viêm bỏ rơi mình ở nơi khỉ ho có gái này, cho nên đã ra điều kiện đó là giúp nàng quay trở lại đoàn hái thuốc thì sẽ đồng ý nói ra hết tất cả thông tin về đám người Gia Liệt cho hắn nghe. Hết cách, Nam Chính đành phải đồng ý. Lính đánh thuê và đoàn hái thuốc thường sẽ hợp tác cùng nhau, vì vậy đôi bên sẽ đều có lợi. Theo quy định của lính đánh thuê thì kẻ nào giết được ma thú sẽ được hưởng lợi từ nó. Sau một lúc tìm tòi thì Tiêu Viêm cũng đã phát hiện được viên ma thạch vô cùng hiếm. Thứ này đối với dược lão rất hữu ích. Vì lo sợ đám người lính đánh thuê sẽ giở trò, cho nên Tiểu Y Tiên đã gia hạn cho Tiêu Viêm thời gian bảo vệ mình. Đến lúc đưa nàng về Thanh Sơn Trấn an toàn, nhất định sẽ tiết lộ hết thông tin về đoàn người gia tộc Gia Liệt. Cô gái này tuy quỷ quế đa đoan, vậy nhưng xét thấy cô ta có vẻ phần hữu dụng, cho nên Tiêu Viêm cũng đành phải chấp nhận lời thỉnh cầu đó. Sáng ngày hôm sau, bọn họ cùng nhau đi hái thuốc. Dược lão cũng có dịp giảng dạy cho Tiêu Viêm về một số loại cây có thể hữu dụng đối với việc luyện dược. Mục Lực là đoàn trưởng của đoàn lính đánh thuê ngỏ ý muốn Tiêu Viêm tham gia cùng bọn họ, còn hứa sẽ cho hắn làm đoàn trưởng nếu như chịu đồng ý. Tiêu Viêm vô cùng khó xử, nhất thời chưa đưa ra được câu trả lời. Tiểu Y Tiên vừa hay tìm được một cái hang động, nàng đoán chắc chắn bên trong có chứa bảo vật nên đã rủ Tiêu Viêm cùng vào xem thử. Cả hai cùng nhau tiến vào hang động thì phát hiện ra bên trong có rất nhiều dược liệu quý, đặc biệt là đóa hoa băng linh diễm thảo kia. Dược lão căn dặn Tiêu Viêm bằng mọi cách phải lấy được nó trước Tiểu Y Tiên. Để tình công lao to lớn của Nam Chính đã hộ tống nàng an toàn tới đây, cho nên Tiểu Y Tiên đồng ý nhường lại băng linh diễm thảo cho hắn. Tiêu Viêm quan sát kỹ bộ xương khô phía trước mặt một lúc, rồi phát hiện ra một tấm bản đồ cùng với 3 chiếc chìa khóa tượng trưng cho 3 cái dương. Cái thứ nhất, chùa Thất Thải Độc Kình. Tiểu Y Tiên suy đoán rằng có lẽ khi còn sống chủ nhân của nơi này chắc hẳn là một vị độc sư. Cái thứ hai, phát hiện huyền giai cao cấp và phi hành đấu kỹ. Đến lượt chiếc dương thứ 3 thì đám người lính đánh thuê xuất hiện ngăn cản định chiếm đoạt báu vật. Thì ra ngay từ đầu bọn họ đã bày mưu tính kế hết cả rồi. Tiêu Viêm và Tiểu Y Tiên cùng nhau tẩu thoát, đám lính thuê cũng ngay lập tức đuổi theo sau. Nếu cứ tiếp tục chạy như thế này cũng không phải là cách hay, cho nên Tiêu Viêm đã nghĩ ra một kế sách để đối phó với bọn chúng. Nhưng xui xẻo thay, tên Mục Lực cầm đầu lại chờ sẵn bọn họ ở lối ra. Mục Lực ra đòn tấn công trước, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng phản đòn. Cả hai bên xảy ra trận chiến không khoan nhượng, cái đấm người đá vô cùng mãn nhãn người xem. Nhưng vì thực lực quá chênh lệch cho nên Nam Chính hoàn toàn không phải là đối thủ của Mục Lực. Thấy tình thế không ổn, Tiểu Y Tiên liền lấy ra một cái còi sáo triệu hồi một con đại bàng khổng lồ tới để đưa bọn họ rời khỏi nơi này. Sáng ngày hôm sau, khi cả hai đã an toàn, Tiểu Y Tiên như lời đã hứa nói ra hành tung của đám người Gia Liệt nộ cho Tiêu Viêm rồi rời đi. Chuyển cảnh, Tiêu Viêm ngay sau đó cũng đã nhanh chóng vượt cấp, trở thành đấu giả nhị tinh nhờ vào viên tụ tán khí của dược lão đã chế luyện.
Ngoài ra Dược lão còn lấy ra một đấu kỹ có tên là Phần Quyết. Mặc dù nó chỉ là hoàng giai nhưng lại có thể thăng cấp. Công pháp này tuy mạnh, vậy nhưng từ trước tới nay chưa từng có ai tu luyện thành công. Bởi vì ngoài việc cần những người tu luyện mạnh mẽ ra thì còn phải cần cơ duyên mạnh mẽ nữa. Con đường tu hành sẽ vất vả hơn những công pháp bình thường khác gấp trăm lần. Tiêu Viêm hiểu ý liền nhanh chóng đón nhận. Ngoài ra lần này vào hang động, hắn cũng lấy được một tấm bản đồ cổ. Trên đó có ký hiệu của Tịnh Liên Yêu Hỏa khiến cho Dược lão phải bất ngờ. Tịnh Liên Yêu Hỏa là loài dị hỏa đứng thứ 3 trong dị hỏa bảng. Dị hỏa trên thế gian vô cùng hiếm. Trên bảng dị hỏa chỉ có 2-3 loại. Với năng lực của Dược lão cũng chỉ có thể cắn nuốt được cốt linh lãnh hỏa đứng thứ 11 mà thôi. Tiêu Viêm mặc dù đã thuần thục sử dụng hấp trưởng và thôi hỏa trưởng, vậy nhưng vẫn cảm thấy công lực không tăng rõ rệt chút nào. Nguyên nhân là do hắn chỉ mới tu luyện được giai đoạn đầu của Phần Quyết, không có dị hỏa hỗ trợ nên mới khó khăn như vậy. Giai đoạn đầu của Phần Quyết vẫn còn nhiều thiếu sót, vẫn rất là chí mạng. Vì thế Dược lão quyết định dạy thêm cho hắn một tuyệt chiêu phòng thần. Nam Chính ngồi xuống, kết ấn vận hành Phần Quyết, dùng đấu khí của Phần Quyết bao bọc đấu khí mà Dược lão đã truyền vào, sau đó chuyển tới bàn tay và xuất chiêu. Trong lúc Tiêu Viêm còn đang ngây ngốc về chiêu thức lợi hại vừa rồi, thì Dược lão cũng đã cảm nhận được đoàn xe dược liệu của Gia Liệt Tất. Hắn nhanh chóng mai phục, giết hả hết đám thuộc hạ của Gia Liệt Nộ. Gia Liệt Nộ cũng tinh ý phát hiện ra thân phận của Tiêu Viêm, hai bên đánh nhau kịch liệt. Dù gì thì Gia Liệt Nộ cũng là đại đấu sư tam tình, ngay cả các vị trưởng lão của Tiêu gia cũng phải kiêng dè. Cũng may là nhờ có chiêu pháp mà Dược lão mới chỉ dạy nên Tiêu Viêm mới thuận lợi đẩy được Gia Liệt Nộ xuống dưới vực thẳm, tiện tay tiêu hủy số thuốc kia. Chuyện này ngay lập tức truyền tới tai của Gia Liệt Tất, lão ta vô cùng tức giận. Thương vụ lần này lão ta lỗ nặng nên đành phải ra lệnh cho con trai âm thầm bán đi 2 chợ phường để giải quyết xong nợ nần với chủ dược liệu. Trùng hợp là 2 cái chợ phường này đều bị Tiêu gia thâu tóm, khiến cho lão nghe xong tức giận thổ huyết rồi ngất liệm đi. Chuyển cảnh tới một nơi khác, Tiêu Viêm kéo tay của Tiêu Huân Nhi cùng nhau chạy thật nhanh đến buổi sát hạch của học viện Già Nam. Vừa hay gặp được Tiêu Ngọc và Tiêu Ninh, mối quan hệ lần này của bọn họ coi như cũng gần gũi hơn lúc trước rồi. Là bố đảm nhận việc tiến hành kiểm tra sơ cấp, chỉ cần thực lực đạt tới bát đoạn đấu khí, thủy tinh sẽ tự động sáng lên, như vậy xem như là đã thông qua. Tiêu Huân Nhi, Tiêu Mị, Tiêu Ninh lần lượt vượt qua cuộc khảo nghiệm. Đến lượt của Tiêu Viêm thì thủy tinh lại không sáng lên, khiến cho La Bố khinh thường mỉa mai. Nhưng không ngờ, một luồng ánh sáng cực hạn từ viên thủy tinh lóe lên, khiến bao kẻ phải đi từ ngỡ ngàng tới khâm phục. La Bố được một phen xấu hổ, còn Tiêu Viêm thuận lợi thông qua vòng sơ cấp. Cả đám người bọn họ nhanh chóng tới báo danh nhập học. Vì trận chiến với Lạp Nan Yên Nhiên nên Tiêu Viêm xin phép được nghỉ 1 năm. Điều này khiến cho Nhược Lâm lão sư tức giận. Nàng ra điều kiện, nếu như hắn có thể tiếp được 20 chiêu của nàng thì chuyện nghỉ phép sẽ được thông qua. Tiêu Viêm nhanh chóng đồng ý. Mở đầu của tập 12 là cuộc tranh tài giữa Tiêu Viêm cùng vị Nhược Lâm lão sư, và tất nhiên là Nam Chính sẽ thông qua. Lần này Nhược Lâm lão sư tâm phục khẩu phục chấp thuận cho hắn nghỉ phép. Thời gian 7 ngày chờ đám học trò thu xếp hành lý, Tiêu Viêm ngỏ ý mời Nhược Lâm lão sư tới Tiêu gia làm khách. Truyền học viện Già Nam tới nhà Tiêu gia tá túc, nhanh chóng truyền tới tai của gia tộc Gia Liệt. Sư phụ của Liễu Tịch đến để báo thù cho đồ đệ, nhưng khi hay tin học viện Già Nam và Tiêu gia có quan hệ mật thiết nên đã e sợ rút lui, thậm chí còn khuyên can Gia Liệt Tất chớ có hồ đồ đụng vào bọn họ. Nhã Phi biết tin Tiêu Viêm chuẩn bị rời khỏi nơi này trong thời gian dài nên đã đến để chào hỏi vài câu. Trong lúc nói chuyện với nàng, hắn nhận được tin tức Tiểu Y Tiên bị bọn người Mục Lực uy hiếp. Ngay lập tức, hắn lên đường đi giải cứu nàng. Trên đường đi, Tiêu Viêm bị Gia Liệt Tất phục kích. Không ngờ rằng trong họa lần này, Tiêu Viêm lại một lần nữa đột phá ngũ tinh đấu giả. Tuy nhiên, thực lực đôi bên quá chênh lệch. Gia Liệt Tất đánh sập cây cầu khiến Tiêu Viêm bị dồn tới đường cùng. Đúng lúc nguy cấp, Huân Nhi từ phía sau xuất hiện, xiên cho lão một phát đi gặp tổ tiên. Tiêu Viêm và Huân Nhi cùng nhau rơi xuống vực thẳm. Trong ánh nắng chiều tàn cùng đám sương mờ dưới vách núi, hắn ôm chặt lấy bảo vệ Huân Nhi. Sự việc cấp bách, Tiêu Viêm đưa nàng tới nơi an toàn rồi nhanh chóng từ biệt để lên đường giải cứu Tiểu Y Tiên. Nhìn theo bóng lưng biến mất, Huân Nhi vẫn mãi đứng đó, trong lòng nàng sẽ mãi luôn chờ đợi ngày mà Tiêu Viêm quay trở về. Thấy sự nan giải, đoạn đường phía trước đã bị phục kích sẵn, Tiêu Viêm đành phải nghe theo lời Dược lão nhẫn nại tu luyện, chờ đợi thời cơ thích hợp mới đi giải cứu. Thời gian cũng thấm thoát trôi qua, mới đó chỉ còn 1 năm là tới ngày ước hẹn với Nạp Lan Yên Nhiên. Thực lực hiện tại của Tiêu Viêm đã đạt tới lục tinh đấu giả, vậy nhưng không ngờ lại tiết kiệm được nửa tháng. Suốt 2 năm qua, Nạp Lan Yên Nhiên chính là sự thúc đẩy động lực giúp cho hắn nỗ lực luyện tập nhiều hơn. Sự khinh thường Tiêu gia năm ấy, hắn vẫn còn nhớ rõ như in. Mục Lực trao thưởng cho đám thuộc hạ, nếu kẻ nào bắt được Tiêu Viêm sẽ thưởng 8.000 kim tệ. Phần thưởng hấp dẫn như vậy có kẻ nào mà không nổi lòng tham cơ chứ? Chỉ đáng tiếc là khi bước chân vào ma thú sơn mạch, bọn chúng đều đã bị ma thú giết sạch. Tên còn sót lại được Nam Chính cứu cho một mạng.
Tên này không những không biết ăn năn, còn hống hách uy hiếp Tiêu Viêm, buộc nam chính cho ăn một đào về với đất mẹ luôn. Cứ như vậy, Mục Lực phái bao nhiêu người tới thì Tiêu Viêm lần lượt giết chết bấy nhiêu. Thậm chí Tiêu Viêm còn tự dấn thân vào đồn địch, tóm lấy cổ ép khẩu cung tên béo, khai ra kẻ mạnh nhất trong lang đầu dòng binh đoàn. Theo như thông tin thu thập được thì kẻ mạnh nhất chính là đoàn trưởng Mục Xà, nhị tinh đấu sư. Kẻ thứ hai là nhị đoàn trưởng Cam Mục, cửu tinh đấu giả. Tam đoàn trưởng là Hách Mộng, bát tinh đấu giả. Vừa hay có thể dùng tên tam đoàn trưởng để luyện tập. Tin tức những kẻ bị Tiêu Viêm tiễn về suối vàng đã nhanh chóng truyền tới tai của Mục Xà và Mục Lực. Mục Xà tức giận, buộc phải thay đổi kế hoạch dự định ban đầu. Mục đích lão truy lùng gắt gao Tiêu Viêm là bởi vì chiếc chìa khóa trong hang động. Đối với lão, sự uy hiếp lúc này cũng chỉ có mình Tiêu Viêm, một kẻ chỉ vỏn vẹn 1 tháng trong ma thú sơn mạch đã tăng cấp nhanh tới như vậy. E rằng sau này sẽ là họa lớn đối với Mục Xà, chính vì vậy buộc lão phải diệt cỏ tận gốc. Còn về phần Tiêu Viêm, hắn nhanh chóng có mặt tại doanh trại của Hách Mộng. Hách Mộng này vẻ ngoài to lớn, xấu xí, lại còn hay nói lắp, khiến cho Tiêu Viêm không nhịn được mà trêu chọc. Tiêu Viêm ngay lập tức chiếm được thế thượng phong, đấm cho Hách Mộng không kịp trả tay. Tưởng chừng như thế cục đang nghiêng về bên Tiêu Viêm, thì Hách Mộng này một lần nữa chơi ván bài lật ngửa, hai bên giao tranh ác liệt, cuối cùng nam chính cũng bị Hách Mộng đánh bay ra xa. Ở đấu khí đại lục, kết quả của một cuộc chiến sinh tử không chỉ phụ thuộc vào thực lực của hai người, mà còn phụ thuộc rất lớn vào đấu kỹ mà họ tu luyện. Đẳng cấp đấu kỹ từ trên xuống dưới lần lượt chia thành 4 cấp: Thiên, Địa, Huyền, Hoàng. Cho dù thực lực của bản thân có kém hơn một chút, nhưng chỉ cần cấp bậc của đấu kỹ cao hơn một bậc cũng có khả năng giành chiến thắng. Chính vì vậy mà Tiêu Viêm nhanh chóng lấy lại phong độ, đánh cho tên Hách Mộng kia ngã nhào xuống đất, sau đó cũng đánh cho Hách Mộng về chầu luôn. Thi thể của Hách Mộng nhanh chóng được đưa tới cho Mục Xà. Lão ta tức giận ra lệnh cho đám thuộc hạ, kẻ nào nhìn thấy Tiêu Viêm phải nhanh chóng báo hiệu để lão đích thân xử lý. Tin tức của Tiêu Viêm nổi danh thiên hạ truyền tới nơi mà Tiểu Y Tiên đang sống. Lão già mặt già này là Diêu tiên sinh. Ngày hôm nay lão tới đây để ra hỏi về chuyện bảo vật mà Tiểu Y Tiên và Tiêu Viêm đã cùng nhau lấy được. Tiểu Y Tiên mỉm cười rồi khéo léo phủ nhận tất cả mọi chuyện, kể cả chuyện nàng và Tiêu Viêm có mối quan hệ thân thiết. Còn về chuyện bảo vật, nàng cố tình đẩy mọi hiểm nghi lên lang đầu dòng binh đoàn của Mục Xà, khiến cho tên Diêu tiên sinh kia tin sái cổ. Sau khi giết được Hách Mộng, Dược lão can dặn Tiêu Viêm phải cẩn trọng hành động, bởi vì đối thủ sau này của Tiêu Viêm sẽ còn mạnh hơn gấp nhiều lần. Tiêu Viêm hiểu ý liền đưa huyền trọng xích cho sư phụ của mình. Dược lão đem huyền trọng xích dùng nội lực truyền vào trong thanh kiếm, rồi sử dụng diễm phân phệ lãng xích. Diễm phân phệ lãng xích, đấu kỹ địa giai cấp thấp, luyện đến đại thành có thể chém núi ngăn sông, chỉ cần một cái nhấc tay. Nhưng với thực lực hiện tại của Tiêu Viêm, cùng lắm chỉ có thể dùng một lần chiêu thức này. Nếu như miễn cưỡng sử dụng lần 2 thì e rằng phải chịu nội thương cực kỳ nghiêm trọng. Trong khi Tiêu Viêm đang ngồi luyện công thì đám người Mục Lực vây tới, bọn chúng bao vây từ phía lập tức phóng hàng ngàn mũi tên về phía nam chính. Tiêu Viêm dùng huyền trọng xích đi vài đường quyền tiêu diệt nhanh gọn lẹ hàng ngàn mũi tên đó, rồi nhanh chóng tẩu thoát. Cùng đường phía dưới là vách đá hiểm trở mà đám người Mục Lực cũng đã kịp đuổi tới. Lần này thì không dễ đối phó như lần trước, bởi vì Mục Xà cũng đã có mặt để ép Tiêu Viêm giao nộp chìa khóa. Hai bên giao chiến vô cùng quyết liệt, vậy nhưng vì thực lực quá chênh lệch nên Tiêu Viêm hoàn toàn lép vế trước Mục Xà. Bí quá hắn đành phải dùng công pháp diễm phân phệ lãng xích để đối đầu với phong nhận đào vũ của Mục Xà. Kết quả hai bên đều bị thương nặng, Tiêu Viêm thổ huyết rồi rơi xuống vực thẳm. Tiêu Viêm tiến sâu vào ma thú sơn mạch, khắc khổ tu luyện. Truyền thuyết kể rằng tại nơi thâm sâu của ma thú sơn mạch có ẩn chứa báu vật. Thứ báu vật này có thể giúp gia tăng khả năng chiến đấu chỉ trong một khoảng thời gian rất ngắn. Lời tuyên truyền đã khiến cho bao nhiêu người tu luyện không mang tới hiểm nguy mà thâm nhập vào vùng hang sơn cùng cốc ấy. Thế nhưng báu vật vẫn chưa thấy đâu, mà người đi thì không hề trở lại. Tất cả đều bỏ mạng một cách vô ích. Có điều con người vẫn cứ luôn cố chấp. Thầy trò Tiêu Viêm chính là một trong số ấy. Tuy nhiên, khác biệt với những kẻ tham lam kia, thứ họ quan tâm vốn chỉ là bên trong ma thú sơn mạch, thực sự có nguồn dược liệu rất dồi dào. Càng đi sâu vào bên trong thì lại càng hái được nhiều dược liệu quý và rất có lợi cho Tiêu Viêm. Đó cũng là lý do thầy trò đụng phải một con nham viên tam dài. Lúc này, Tiêu Viêm đang một mình chạy trốn, tình thế vô cùng nguy cấp, sắp không còn chịu nổi tới nơi. Thế nhưng Dược lão lại không biết đã mất tăm ở nơi nào. Không thể tiếp tục tháo chạy, Tiêu Viêm chỉ còn cách đánh lừa con ma thú chú ý sang một điểm khác rồi ẩn nấp. Vậy nhưng không được bao lâu liền bị phát hiện. Trái với suy nghĩ của Tiêu Viêm, Dược lão không hề có động thái giúp đỡ. Lần trước, vì muốn thử uy lực của địa giai đấu kỹ, cậu đã tìm cơ hội đối diện với cấp bậc đấu sư. Điều này đã khiến cho ông không hài lòng về những gì đã truyền. Đúng lúc Tiêu Viêm đang bị đập cho choáng váng thì con ma thú bất ngờ bỏ chạy. Chưa kịp mở lời, xung quanh bỗng nhiên nổi gió. Cô gái xinh đẹp này tên là Vân Vận. Nàng và lục giai ma thú đối diện nhau trên không trung.
Vốn dĩ Vân Vận tới đây để mượn tử linh tinh của Tử Tinh Dược Sư Vương. Hắn đã từng mất tới 20 năm mới có thể lột ra từ cơ thể được một mảnh nhỏ xíu, hiển nhiên sẽ không chấp nhận, thậm chí còn có hứng thú với nàng hơn. Nếu có thể ăn thịt được loại cường giả cấp bậc này thì thực lực của hắn sẽ tăng lên đáng kể. Ma thú đã được tới đẳng cấp này vốn dĩ đã sớm khai thông linh trí thông minh của chúng không hề thua kém gì với con người. Đây chính là cơ hội để Tiêu Viêm tận mắt chứng kiến sức chiến đấu của cường giả thực sự. Tử Tinh Dược Sư Vương có thể khiến bản thân để tăng đẳng cấp của mình lên một cách nhanh chóng. Vì vậy, khi không đạt được mục đích, hắn sẽ không dễ dàng gì để cô gái trở về. Cả hai lao vào nhau kịch chiến, trận thế thật khủng khiếp. Hắn ra sức đánh một đòn phong ấn thuật, ngay lập tức Vân Vận đã chịu thiệt thòi. Nhờ phép phong chi cực vẫn sát, nàng kịp thời thoát thân ngay lúc nguy hiểm cận kề. Tử Tinh Dược Sư Vương ra lệnh cho đám ma thú phải tìm bằng được nữ nhân loài người kia về cho hắn. Tiêu Viêm bị cuồng phong đánh bay xuống vách núi. Sau khi rửa mặt xong, cậu phát hiện ra Vân Vận đang nằm bất tỉnh ở ngay gần đó. Mặc dù có phần băn khoăn nên cứu hay không cứu, thế nhưng cuối cùng Tiêu Viêm vẫn quyết định mang nàng ta vào một hang động chữa trị. Dược lão lẫn Tiêu Viêm đều cho rằng chuyện cô nàng ở bên cạnh đúng là một phiền phức. Tuy nhiên cả hai đều thật sự không biết nên làm thế nào. Dược lão sư thực sự là một người rất rảnh rỗi và thích trêu chọc. Ông muốn Tiêu Viêm nhân cơ hội yếu đuối của nàng ta mà tìm được một cường giả đấu hoàng làm bảo tiêu cho mình. Như vậy thì cậu có thể dễ dàng thẳng lưng suốt cuộc đời sau này ở Sa Mã Đế Quốc. Trong khi đó, Tiêu Viêm lại đang lo sợ bản thân bị đối phương giết chết sau khi đã bình phục. Trải qua 2 ngày điều dưỡng, ngoại thương đã không còn gì đáng lo ngại. Có điều, thuật phong ấn trên người nàng còn phải mất thêm vài ngày mới được giải khai. Tiêu Viêm khuyên nàng nên trốn ở hang động cùng mình để tránh khỏi bọn quái thú. Vân Vận cảm thấy chàng trai này quả thật có lá gan không hề nhỏ. Thực lực vốn chỉ ở cấp đấu giả mà đã dám xông vào ma thú sơn mạch này. Sau đó cô lấy tên giả Vân Trì, mà Tiêu Viêm cũng y nguyên, dối chen lừa dối lấy cái tên Nham Kiều. Trước sự lo lắng của Tiêu Viêm, Vân Vận cho rằng thực lực của mình và Tử Tinh Dược Sư Vương không chênh lệch bao nhiêu. Lý do bị thất thủ là do không lường được chuyện đối phương lại nắm giữ phong ấn thuật. Trong lúc Tiêu Viêm và Vân Vận đang nướng đồ ăn trong hang động, hai con ma thú đã phát hiện được nơi trú ẩn của họ. Trong thời gian Vân Vận khôi phục thương thế, sự chăm sóc của Tiêu Viêm đã giúp cho mối quan hệ giữa hai người ngày càng gần gũi hơn. Bất giác, nàng cảm thấy lo lắng cho cậu thanh niên này. Sau khi xử lý xong hai con ma thú cấp thấp, Tiêu Viêm quay trở về hang động. Vân Vận vụng về chăm sóc cho cậu. Vì là lần đầu tiên nướng cá vậy nên không được như ý. Tiêu Viêm phải hết sức cố gắng ăn cả con cá nướng cháy đen. Chưa kịp ăn xong, cả hai bỗng nhiên đều thấy trong người kỳ lạ. Thì ra trong lúc nướng cá, Vân Vận đã tiện tay cầm lọ gia vị bỏ vào. Ai ngờ, đó chính xác là sơn dược. Vân Vận định bỏ ra bên ngoài. Tiêu Viêm sợ làm như vậy sẽ bại lộ tung tích, nên ra sức giữ nàng lại. Cả hai chạm vào nhau, sơn dược phát tán càng mạnh hơn. Trong lúc Vân Vận ngất đi, để cưỡng lại sự tấn công của mê hoặc, Tiêu Viêm đành lao ra khỏi hang động, châm mình vào dòng thác. Chưa được bao lâu, đám ma thú đã bao vây trước hang động. Lo lắng cho Vân Vận, Tiêu Viêm ngay lập tức bay tới bảo vệ. Thế nhưng đối diện với cậu lại là một cô gái lạnh lùng đang giơ mũi kiếm sắc bén vào mình. Giữa một bầy ma thú đang vây xung quanh, Vân Vận cảnh báo Tiêu Viêm không được để chuyện ngày hôm nay lan truyền ra ngoài, mặc dù hai bên chưa hề có chuyện gì xảy ra. Từ trên cao, tiếng cười của Tử Tinh Dược Sư Vương đã vang xuống. Vân Vận nhanh chóng bay lên chiến đấu với hắn. Nhân cơ hội, Tiêu Viêm chạy sâu vào khu rừng. Nhờ vào cảm nhận tốt, cậu sớm tìm được hang động của Tử Tinh Dược Sư Vương. Tiêu Viêm không chỉ muốn lấy trộm bán sinh tử kim nguyên để thực hiện ước nguyện của sư phụ, mà còn muốn cướp cả tử linh tinh cho Vân Vận. Trước đó trong hang động, hai người họ đã từng bàn với nhau. Vân Vận sẽ tìm cách dụ tên cầm đầu ra xa. Trong khi đó, Tiêu Viêm sẽ đột nhập vào hang động của hắn để trộm báu vật. Tiêu Viêm sử dụng Tử Yên quả dụ manh thú canh giữ rời đi. Sau khi thành công đặt đồ vật vào tay, cậu phát hiện ra một ít còn vương vãi trên sàn, không chần chừ gì liền liếm sạch. Ngay khi phát hiện ra sự bất thường, ma thú đã nhanh chóng quay trở lại hang động của mình. Chưa kịp thoát ra khỏi, Tiêu Viêm đã bị chặn lại. Đúng lúc sắp bị bọn chúng bắt được, Tiêu Viêm phát hiện ra tốc độ của mình nhanh hơn một cách bất thường. Có vẻ như phần tử tinh nguyên rơi vãi đó đã khiến nguồn năng lượng bên trong được phóng thích ra ngoài một cách dữ dội và khiến cậu cảm thấy khó chịu, có thể dường như không chịu nổi nữa. Tiêu Viêm nhớ tới Vân Vận, nàng đang rất cần tử linh tinh, cho nên cậu dùng hết sức của mình đánh bay nó xuống vực, sau đó siêu vẹo bước ra khỏi hang động. Vừa ra tới bên ngoài, liền vô lực nằm ngã ngửa. Nhìn thấy điều này, Vân Vận tỏ ra vô cùng lo lắng. Những ký ức vui vẻ bên Vân Vận tràn về giúp Tiêu Viêm mơ hồ tỉnh dậy. Cậu cố gắng đứng dậy, bàn tay bóp nát bình ngọc chứa bán sinh tử kim nguyên. Một luồng năng lượng dồi dào bao bọc lấy Tiêu Viêm, sau đó đánh một chiều khiến Tử Tinh Dược Sư Vương bay ra xa. Trước khi Tiêu Viêm kiệt sức bất tỉnh, Vân Vận kịp đỡ lấy. Sau đó cô thi triển đấu kỹ đưa hai người rời đi. Sau khi tỉnh dậy, Tiêu Viêm phát hiện ra mình đang nằm trên mặt đất. Bên cạnh là hải tâm giáp mà Vân Vận để lại.
Còn bản thân Vân Vận, nàng phải rời đi, nàng cũng cảm nhận được thứ tình bạn Tiêu Viêm từng nói, không hề đơn thuần như những tình bạn khác trên đời này. Cô đã tu luyện nhiều năm như vậy, nhưng lại không thể ngờ rằng có thể động lòng trước một chàng trai trẻ tuổi. Cuối cùng, nàng vẫn quay lưng đi, có duyên sẽ gặp lại. Tiêu Viêm mừng rỡ khoe với sư phụ, thực lực của cậu thăng lên 2 cấp, trở thành cửu tình đấu giả. Dược lão xem sơ qua bộ đấu kỹ mà Vân Vận để lại, rồi dạy cho Tiêu Viêm. Có thể nói bạo bộ kết hợp với bát cực băng và thực lực cửu tình đấu giả của nam chính là tuyệt kỹ bùng nổ khi chiến đấu cận thân. Hiện tại thực lực của Tiêu Viêm cũng đã đủ mạnh để có thể trả thù Mục Sa rồi. Chuyển cảnh tới một nơi khác, lúc này Tiêu Viêm gặp được 2 người bạn mới là Ca Cương và Linh Nhi. Bọn họ đều là người huyền chiến song binh đoàn, hiện tại đang bị Cam Mục truy sát, vừa hay hợp ý của Tiêu Viêm. Còn về phần Cam Mục, hắn đang hung hổ phi ngựa tới bắt Linh Nhi cô nương về làm thiếp thì bị Tiêu Viêm đánh cho ngã nhào xuống ngựa. Mà đám thuộc hạ thì không may như vậy, Tiêu Viêm trực tiếp đưa bọn họ xuống hết dưới hoàng tiền một thể. Tiêu Viêm cùng Cam Mục đấu võ tay đôi, không ngờ rằng gã kia vẻ ngoài xấu xí lại không mấy thông minh và thực lực thì vô cùng yếu. Vào giây phút quyết định, gã cầu xin và nói rằng mình biết được tin tức của Tiểu Y Tiên. Tiểu Y Tiên hiện tại đang gặp nguy hiểm. Trong lúc Tiêu Viêm mất cảnh giác thì Cam Mục lợi dụng sơ hở đó để tấn công Linh Nhi nhưng không thành công. Hiện tại tình thế vô cùng cấp bách, Tiêu Viêm đành phải nhanh chóng lên đường giải cứu Tiểu Y Tiên. Cái chết của Cam Mục mang tới áp lực vô cùng lớn với lang đầu dòng binh đoàn. Nếu như không giết Tiêu Viêm, khó giải được lửa giận của cha con họ Mục. Lần này Tiêu Viêm cũng đang đạp mây cưỡi gió, cấp tốc chạy tới. Đêm tới, hắn nhân sơ hở lẻn được vào phòng của Tiểu Y Tiên. Tình thế cấp bách, Tiêu Viêm muốn đưa nàng thoát khỏi nơi này, và nhưng Tiểu Y Tiên lại chối từ, bởi vì làm như vậy thì lang đầu dòng binh đoàn sẽ có cớ đàn áp dân lành. Thế là cả hai cùng ngồi xuống, uống tách trà rồi bàn kế hoạch để đối phó. Diêu Tiên Sinh đem theo mấy tên thuộc hạ xông vào phòng của Tiểu Y Tiên. Hai người bọn họ tương kế tự kế, lão ta ép Tiểu Y Tiên phải giao ra thất thải độc kình. Ngoài ra vì để đối phó với Tiêu Viêm mà ngay từ đầu Diêu Tiên Sinh đã phủ kịch đầu khắp căn phòng này. Tin tức về Tiêu Viêm ở Vạn Dược Trà nhanh chóng truyền tới tai của Mục Sa. Lão hừng hực lười chiến ra lệnh cho đám đàn em cùng nhau xông tới bắt Tiêu Viêm. Quay trở lại với Vạn Dược Trà tưởng rằng có thể hạ độc được Tiêu Viêm, nhưng lão ta lại không thể ngờ được tới rằng chính mình lại bị Tiểu cô nương hạ độc ngược lại. Tách trà ban nãy mặt Tiêu Viêm uống chính là thuốc giải, mà chiếc ghế lão ngồi chính là kịch độc mà nàng đã bố trí lên. Tại đây thì lão buộc lòng phải thả hai người bọn họ đi để có được thuốc giải. Lúc này đám người của cha con họ Mục cũng đã đuổi tới. Tiêu Viêm liền như ý nguyện của bọn chúng mà xuất hiện. Đám thuộc hạ của Mục Sa nhanh chóng bao vây tấn công, đôi bên đánh nhau tới tấp. Sau một hồi giao thủ, Mục Sa bị văng ra xa rồi thổ huyết. Mục Sa mặc dù bị đòn đánh vừa rồi gây trọng thương vậy nhưng sức chiến đấu của lão vẫn còn. Dược lão thấy được tình thế bất lợi, liền căn dặn tuyệt đối phải cẩn thận. Mục Sa phát động cuồng sư ngầm thì Tiêu Viêm cũng sử dụng tuyệt kỹ Diễm Vân Vệ Lãng Xích để tấn công. Hai luồng sức mạnh đối chọi nhau rồi nổ tung. Mục Sa bước từ từ rồi ngã lăn xuống đất ngã ngửa. Nhân lúc Tiêu Viêm không để ý, hắn ta liền đâm lén Tiêu Viêm một phát. Cũng may là nhờ có nhuyễn giáp hộ thân của Vân Vận mà nam chính may mắn thoát khỏi sổ tử thần. Xong rồi mọi việc, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên cưỡi đại bàng đi tìm một nơi để nghỉ ngơi và chữa trị vết thương. Cả hai đi tới một cốc đào nhỏ có tên là Dược Cốc. Dược lão nhận thấy rằng nơi này có không khí thanh thuần rất phù hợp tu luyện thăng cấp đấu sư, cho nên đã căn dặn học trò ở lại lâu một chút. Ở đây Tiêu Viêm luyện tập đấu khí thì Tiểu Y Tiên cũng luyện dược. Hai người ở bên nhau rất hạnh phúc, cùng nhau trải qua quãng thời gian vui vẻ không vướng bụi trần. Đêm đến hắn một mình vào rừng để săn ma thú nhị giai để lấy ma hạch luyện dược. Vừa hay gặp được anh em nhà Ca Cương đang bị băng tuyết ma thú nhị giai tấn công, nên hắn liền ra tay cứu giúp. Tinh Diệp cô nương từ lâu đã nghe danh, đã ngưỡng mộ tài năng và công lao của Tiêu Viêm. Khi nghe hắn đi săn ma hạch của ma thú nhị giai bất thành, thì nàng liền đem viên ma hạch trên cổ tặng cho Tiêu Viêm, coi như là đền đáp công ơn trượng nghĩa. Tiêu Viêm có được ma hạch liền nhanh chóng cáo từ trở về báo tin cho Tiểu Y Tiên, vậy nhưng lại phát hiện nàng bất tỉnh, cơ thể yếu ớt vô cùng. Dược lão ngăn cản, ông nói rằng cơ thể nàng đang mắc một loại bệnh cực kỳ nguy hiểm là ách nạn độc thể. Độc này tới Dược lão cũng phải bó tay lắc đầu. Người có thể chất ách nan độc thể thường dựa vào việc ăn thuốc độc để tăng thực lực cho bản thân. Vậy nhưng nếu một ngày không thể áp chế được độc đấu khí trong cơ thể thì sẽ mang tới cơn đau vạn phần và từ từ chết đi trong sự dày vò. Tiêu Viêm đột nhiên nhớ lại, lần trước nàng ngất xỉu chính là dấu hiệu trước khi độc phát tác. Những ngày sau đó Tiêu Viêm liền ở cạnh tận tình chăm sóc, tìm cách giải độc trong cơ thể nàng. Tiểu Y Tiên nói với Tiêu Viêm rằng nàng muốn được đi du lịch khắp nơi trong đấu khí đại lục này cùng hắn. Tiêu Viêm cũng mỉm cười đáp nhận, đời hắn chữa trị độc dược trong người nàng sẽ nhất định cùng nàng đi phiêu bạt cùng trời cuối đất. Chiều hôm đó, hai người cùng nhau đi dạo rồi ngắm cảnh ở Dược Cốc. Tiểu Y Tiên nhìn gương mặt Tiêu Viêm lại không thể kìm được nước mắt, nàng quay lại đi chỗ khác rồi nói thầm cảm thán.
Quả nhiên sau khi Tiêu Viêm từ bên ngoài trở về thì Tiểu Y Tiên đã rời đi từ bao giờ, chỉ để lại cho hắn một bức thư thay lời từ biệt. Tiêu Viêm cảm thấy bất lực liền nhanh chóng đuổi theo, thế nhưng đã quá trễ. Là do hắn quá ngây thơ, ách nan độc thể từ trước tới nay chưa từng có ai giải được. Nàng rời đi chỉ vì không muốn làm ảnh hưởng tới quá trình tu luyện của Tiêu Viêm mà thôi. Tiêu Viêm thề sẽ có một ngày hắn tìm được cách giải độc cho Tiểu Y Tiên. Sau khi Tiểu Y Tiên rời đi, trạng thái ngủ say của Tiêu Viêm cuối cùng cũng bị đánh thức. Chỉ mất mấy ngày đã có thể thành thục sử dụng tử sắc hỏa diễm, đồng thời dựa vào phần quyết thôn phệ nó đã thành công tấn thăng lên nhất tinh đấu sư. Sau đó hai sư đồ lên kế hoạch đi tới sa mạc Tháp Qua Nhĩ để tìm kiếm dị hỏa. Muốn tới được đó thì chỉ còn một con đường duy nhất là ngồi lên hậu nghệ điểu, mà loại sinh vật này cũng chỉ tại Hắc Nham Thành mới có. Xe ngồi nhanh chóng đưa Tiêu Viêm vào trong thành, nơi này ồn ào náo nhiệt vô cùng. Mà khi Tiêu Viêm hỏi về vị trí của luyện dược sư công hội thì ai nấy đi qua cũng đều tỏ ra bất ngờ. Điều này cũng có nghĩa rằng hắn chính là luyện dược sư được rất nhiều người kính nể. Dược lão tính để Tiêu Viêm vào trong luyện dược sư công hội sẽ nhẹ nhàng hơn nhiều khi nhờ bọn họ tìm kiếm giúp nguyên liệu thôn phệ dị hỏa. Muốn thôn phệ dị hỏa cần phải có 3 thứ phụ trợ cần thiết. Huyết liên đan chính là một trong 3 thứ mà Tiêu Viêm cần phải có. Nó là thứ cần có để tiếp cận dị hỏa, không có nó bảo vệ, dù Nam Chính có là một cường giả đấu hoàng đi chăng nữa cũng không dám tiếp xúc với dị hỏa. Nếu như nói huyết liên đan bảo vệ bên ngoài cơ thể thì băng linh hoàn tuyền là thứ có thể bảo vệ nội tạng bên trong. Thứ cuối cùng là nạp linh, có thể mở ra một không gian nhỏ đặc thù trong cơ thể người luyện, mà không gian nhỏ này chính là nơi cất chứa dị hỏa. Rất nhanh sau đó Tiêu Viêm cũng đến được luyện dược sư công hội tham gia cuộc khảo hạch. Kết quả đúng là không ngoài mong đợi, những người khác đều luyện ra dược đan bình thường, còn Tiêu Viêm lại luyện ra được tăng khí tán, khiến cho hai vị đại sư và những người chứng kiến đều không khỏi tin vào mắt mình. Thừa thắng xông lên, Tiêu Viêm muốn được làm khảo hạch của luyện dược sư cấp nhị phẩm. Tiểu nha đầu Lâm Phỉ cố tình chọn cho hắn đề khó. Không lâu sau cũng có kết quả, nhờ vào ánh hào quang của Nam Chính, Tiêu Viêm mang từ ngạc nhiên này tới ngạc nhiên khác đến cho mọi người trong luyện dược sư công hội. Viên đan dược mà hắn luyện thành chính là nhị phẩm, còn là loại phẩm chất cao cấp nữa. Sau khi thành công vượt qua khảo hạch, trở thành nhị phẩm luyện dược sư trẻ tuổi nhất trong 100 năm qua, mọi yêu cầu của Tiêu Viêm đều được hai vị đại sư chấp nhận. Thế là ba người bọn họ cùng vào trong để bàn bạc chuyện đại sự. Tiêu Viêm nhanh chóng hỏi thăm thông tin về băng linh hàn tuyền, nhưng lại nhận về cái lắc đầu cùng tiếng thở dài đầy phiền não. Trước đây chưa từng có ai bán băng linh hàn tuyền cả, thứ này vô cùng quý hiếm và khó tìm thấy. Trước đây từng có một vị tứ phẩm luyện dược sư tìm thấy, chỉ là không biết cách bảo quản khiến nó hóa thành xương. Nếu đã như vậy, Tiêu Viêm cũng không còn lý do gì để nán lại nơi này. Đột nhiên Áo Thác đại sư lên tiếng ngăn cản và dẫn Tiêu Viêm tới nơi của Cổ Đặc đại sư, người mà trong tay có băng linh hàn tuyền trong truyền thuyết. Vừa gặp lại bạn cũ, hai người đã như nước với lửa. Mà Cổ Đặc này tính tình kỳ quái, cho nên vừa gặp Tiêu Viêm đã muốn đuổi hắn về. Sau khi Áo Thác đại sư rời đi, một mình Tiêu Viêm đối mặt với Cổ Đặc. Hắn mỉm cười đầy tự tin lấy trong người ra một lọ thuốc. Thứ này chính là bán sinh tử tình nguyên, thứ mà hàng trăm luyện dược sư thèm muốn. Tiêu Viêm chính là muốn đem món bảo vật nghìn năm có một này đổi với Cổ Đặc để lấy băng linh hàn tuyền. Cổ Đặc này đích thân kiểm chứng, quả nhiên ngoài dữ liệu của lão. Tuy thứ này vô cùng quý giá vậy nhưng lão vẫn một mực chối từ, mặc cho Tiêu Viêm tốn bao nhiêu lời mỹ miều cũng không thể thuyết phục được. Cuối cùng đành phải ra về tay trắng, đôi chân hắn từ từ chạm tới cánh cửa. Chẳng lẽ cuộc giao dịch này phải thất bại thật sao? Tuy nhiên, Cổ Đặc sau một hồi đắn đo suy nghĩ cuối cùng cũng đồng ý giao dịch. Ngay khi lão lấy được bán sinh tử tình nguyên, liền giao ra lọ băng linh hàn tuyền. Sau khi có được món đồ mình cần, Tiêu Viêm tính rời khỏi nơi này, nhưng trên đường đi lại thấy một chuyện bất bình. Một lão già luyện dược sư đang ức hiếp dân lành. Tiêu Viêm định xông ra cho lão ta đi gặp tổ tiên sớm, thì Áo Trác đại sư xuất hiện. Ngay sau đó, Phần Lan Khắc đại sư cùng đồ đệ xinh đẹp tuyết mị cũng tới. Ông đề cập tới đại hội luyện dược sư trong nửa năm tới. Không biết là Tiêu Viêm có ý muốn tham gia hay không? Ý tốt của hội trưởng đương nhiên Tiêu Viêm không dám chối từ, chỉ là tới lúc đó nếu có thời gian thì hắn nhất định sẽ tới. Nói xong hắn cáo từ hội trưởng rồi đi theo Áo Thác lên hậu nghệ điểu. Huyết liên đan, ngũ phẩm đan dược là đạo cụ cần thiết cuối cùng để Tiêu Viêm chuẩn bị thôn phệ dị hỏa. Đan dược cao hơn tứ phẩm khi thành hình sẽ xuất hiện dị tượng nhẹ, đây là sức hấp dẫn chí mạng đối với rất nhiều người. Một vài người cho dù có liều mạng cũng muốn có được nó. Sau khi nghe dược lão kể về ngũ phẩm đan dược thì Tiêu Viêm rất nóng lòng muốn luyện nó ngay tức khắc. Thấy vậy, ông cũng đành chiều theo ý của học trò mình. Dược lão căn dặn hắn phải quan sát cho thật kỹ càng. Thời gian cứ thế trôi đi, từ lúc dược lão bắt tay vào việc luyện đan thì đã 2 ngày rưỡi trôi qua. Nếu như gặp vị luyện sư bình thường khác cũng đã mất gần 10 ngày mới có thể luyện xong, thì sư phụ của hắn chỉ mất khoảng thời gian ngắn.
Khi viên đan dược thành hình, nó tạo ra một chấn động vô cùng lớn khiến cho đám người luyện dược sư đều phát hiện và tỏ ra thèm thuồng. Dược lão căn dặn Tiêu Viêm ra ngoài kéo dài thời gian. Quả nhiên, đám người xấu đã nhanh chóng đánh hơi tìm tới. Ngoài miệng thì nói muốn kiểm tra xem bên trong phòng của Tiêu Viêm rốt cuộc có thứ gì đó có thể gây hại cho nơi này hay không. Thế nhưng trong thâm tâm lại muốn chiếm đoạt bảo vật. Hai bên xảy ra tranh chấp đánh nhau không khoan nhượng. Đầu tiên là tên xấu xa đội nón, sau đó là giải quyết tên học trò của tên đại sư già. Hắn ta bị đánh cho như tử vì tội hống hách. Trong thời gian này, lão già kia đã lợi dụng sơ hở định xông vào bên trong. Chưa kịp làm gì thì dược lão đã xuất thủ tiễn lão lên đường. Tới đây thì Tiêu Viêm cũng đã nhận được một bài học vô cùng lớn về sự lưỡng lự lần này. Nếu muốn trở thành kẻ mạnh, bắt buộc phải đưa ra quyết đoán nhanh chóng, không thể chần chừ sợ hãi được. Sáng ngày hôm sau, Tiêu Viêm nhanh chóng lên đường, vừa hay gặp được một cửa tiệm có thể mua được bản đồ cuối sa mạc tháp Quả Nhĩ đúng ý dược lão. Vừa bước vào cửa tiệm, Tiêu Viêm may mắn tìm được mảnh nhỏ của Tịnh Liên yêu hỏa. Nam chính muốn ra giá cao với chủ tiệm để mua nó, vậy nhưng bất thành. Người này bộ dạng thần bí vừa nói vừa uy hiếp. Tiêu Viêm mỉm cười cúi đầu hành lễ, không ngờ ở nơi khỉ ho có gái này lại xuất hiện một vị cường giả đấu hoàng. Băng Hoàng Hải Ba Đồng, một trong thập đại cường giả thế hệ trước của Sa Mã Đế Quốc, tính tình vô cùng cô độc ngạo mạn, từng quyết chiến một trận với tông chủ tiền nhiệm của Vân Lam Tông trên đỉnh núi Vân Lam. Trong đại hội cường giả do Sa Mã Đế Quốc và Xuất Vân Đế Quốc cử hành, một mình ông ta độc chiến với hai đấu hoàng của đội bên, tất cả mọi người đều rất kinh ngạc. Mà sau đại hội đó, Băng Hoàng dần dần biến mất trong con mắt người đời. Quay trở lại với khung cảnh đầy nắng và cát bụi của sa mạc, dược lão căn dặn học trò tuyệt đối phải cẩn thận kẻ đứng trước mặt bọn họ. Người này có thể là đấu hoàng nhưng hiện tại sức mạnh của lão đang bị áp chế giảm xuống còn đấu linh. Dù như vậy thì cũng thử sức để giết Tiêu Viêm rồi. Tiêu Viêm hiểu ý, hạ giọng thương lượng với Hải Ba Đồng. Hải Ba Đồng mặt lạnh, dùng sức mạnh kinh khủng để thị uy với Tiêu Viêm. Cuối cùng thì hai bên xảy ra một giao tranh ác liệt. Băng Hoàng sử dụng ngưng băng kính một chưởng đánh bay Tiêu Viêm ra khỏi nơi này. Tiêu Viêm sau khi bị ăn một đòn vô cùng mạnh liền trọng thương thổ huyết. Thế nhưng những điều này cũng không thể khiến hắn chùn bước. Hải Ba Đồng thấy vậy liền tiếp tục ra đòn, hàng vạn phiến băng nhọn tiến thẳng về phía Tiêu Viêm với tốc độ ánh sáng. Tiêu Viêm dùng thân thể mềm dẻo của mình dễ dàng lách qua được các khe hở, đưa huyền trọng xích tấn công lão. Nhờ có sự giúp sức của dược lão cộng thêm kỹ năng phi hành mà nam chính đã có thể thuận lợi phá tan cây đao băng của đối thủ. Không thể để mất mặt thêm nữa, Hải Ba Đồng dùng toàn bộ đấu khí phát động, tạo ra một cơn lốc xoáy đáng sợ. Đáp lại thì Tiêu Viêm không những không sợ hãi trước sự cường đại đó mà còn tự tin tiến về phía bên trong. Hắn dùng sức mạnh của huyền trọng xích ra đòn liên tục. Kết quả, Tiêu Viêm giành được chiến thắng, thậm chí còn nhốt Hải Ba Đồng trong một tảng băng lớn. Tới lúc này, Hải Ba Đồng liền sử dụng bí mật của tấm bản đồ ép Tiêu Viêm phải thả lão ra. Sau khi thoát ra, lão giới thiệu về bản thân cho Tiêu Viêm nghe lý do mà bản thân mình ẩn cư suốt bao nhiêu năm nay. Năm đó, Băng Hoàng chạm trán với nữ vương của xài nhân tộc là Mỹ Đô Tòa rồi bị thương nặng. Không những thế, nàng còn dùng xài chi phong ấn chú để phong ấn lão từ đấu hoàng xuống đấu linh. Lần này nếu như Tiêu Viêm có thể luyện ra đan dược lục phẩm giúp hóa giải phong ấn, thì lão sẽ nói ra tung tích của nửa phiến bản đồ còn lại, ngoài ra còn nợ hắn một ân tình. Sau khi suy xét một lúc cộng thêm lời khuyên của sư phụ, Tiêu Viêm đã đồng ý. Rất nhanh sau đó, những dược liệu cần thiết để chế tạo đan dược lục phẩm đã có, chỉ duy nhất thiếu sa chi mạn đà la. Mà thứ dược phẩm này lại thuộc về tộc xà nhân, muốn lấy được nó e là nguy hiểm trùng trùng. Hải Ba Đồng tiếp tục dùng bí mật, đó chính là một vị trí của một loại dị hỏa khác mà lão biết, để dụ dỗ buộc Tiêu Viêm phải giúp lão tìm kiếm nguyên liệu. Điều này cũng đồng nghĩa nam chính phải dấn thân vào nguy hiểm một lần nữa. Mặc dù đã theo chỉ dẫn trên tấm bản đồ của Hải Ba Đồng, thế nhưng 10 ngày rồi, Tiêu Viêm vẫn lê bước trên sa mạc khô cằn mà không thể tìm thấy được đích tới. Tiêu Viêm có chút nghi ngờ, dược lão bước ra suy xét tình hình, có vẻ như bọn họ sắp đến được nơi cần đến rồi. Trong lúc Tiêu Viêm hấp thụ năng lượng, thì một người đàn ông mình đầy thương tích bước ra và phe hắn rồi ngã nhào xuống dưới. Người này là thành viên trong Mạc Thiết Song binh đoàn, đến từ Thạch Mạc Thành. Binh đoàn của bọn họ đang gặp nguy hiểm. Nếu Tiêu Viêm có thể ra tay tương trợ, thì chuyện gì bọn họ cũng sẽ đều đồng ý. Sau khi tra hỏi được quý danh của đoàn trưởng và đoàn phó của Mạc Thiết Song binh đoàn, Tiêu Viêm nhanh chóng đồng ý mà không cần thêm bất cứ lý do nào nữa. Cùng với hò quang của nam chính, Tiêu Viêm nhanh chóng đánh bại được tên dẫn đầu của Sai Chi binh đoàn, tiêu diệt tất cả những kẻ tàn dư còn lại. Ba người bọn họ nhanh chóng kết thân bằng hữu, cùng nhau tiến thẳng vào trong thành. Ở đây, Tiêu Viêm bắt gặp một vị cô nương tên là Thanh Lân đang bị một tên xấu xa ức hiếp. Hắn nhanh chóng giải vây giúp đỡ cho nàng. Theo như lời của Tuyết Lam nói, nàng bị cả nhân tộc lẫn xà tộc khinh ghét. Lý do vì trong người nàng vừa mang dòng máu của nhân loại, vừa mang dòng máu của xà nhân. Vậy nhưng nam chính lại cảm thấy thương cảm cho cô gái này. Tuyết Lam nhanh chóng đưa Tiêu Viêm tới hội ngộ cùng hai vị ca ca của hắn.
một người là phó đoàn trưởng tên Tiêu Lệ, một người còn lại Khôi Ngô Tuấn Tú là đoàn trưởng Tiêu Đỉnh. Tối hôm đó, cả ba người họ cùng nhau ăn uống thả ga, vui vẻ, ôn lại chuyện cũ lúc nhỏ. Lúc Tiêu Viêm còn nhỏ, nhờ có Tiêu Đỉnh và Tiêu Lệ bảo vệ mà hắn mới tránh được những phiền phức cùng sự khinh thường từ đám người trong gia tộc. Tiêu Viêm thực sự rất yêu quý và biết ơn đại ca và nhị ca của hắn. Thành làm phụ trách rót rượu cho mọi người. Nhị ca kể về hoàn cảnh bi thương của nàng cho Tiêu Viêm nghe. Biết được điều đó, hắn liền dùng vài câu để khuyên nhủ khiến cho tâm trạng của nàng khá hẳn lên. Sáng hôm sau, Tiêu Lệ và Tiêu Đỉnh mời Tiêu Viêm gia nhập vào Mạc Thành Dòng binh đoàn. Ba người bọn họ cùng nhau xây dựng một thế lực hùng mạnh ở nơi này. Vậy nhưng ước hẹn 3 năm sắp tới, nỗi nhục vinh của Tiêu gia vẫn còn đang nằm trong tay của Tiêu Viêm, sao hắn có thể ngồi yên mà ở đây tận hưởng được cơ chứ? Chính vì vậy mà Nam Chính đành phải chối từ, khiến cho hai vị huynh trưởng vô cùng tức giận. Nhị ca không thể kiềm chế mà ra đòn tấn công Tiêu Viêm, hai bên xảy ra giao chiến ác liệt. Tưởng chừng như trận đấu đó là một trận đấu sống còn, nhưng thực chất chỉ là một bài kiểm tra nhỏ về thực lực mà hai vị huynh trưởng muốn thử thách hắn mà thôi. Lần này thì cả hai người bọn họ đều yên tâm cả rồi. Tiêu Viêm chỉ cho hai vị huynh trưởng chỗ có dị hỏa mà hắn muốn tìm kiếm. Sau khi quan sát kỹ thì Tiêu Đỉnh và Tiêu Lệ cũng cảm thấy bản đồ này có chút khác thường. Nơi mà Tiêu Viêm chỉ qua kia, hắn cũng đã từng tới đó, vậy nhưng không thấy có điều gì khả nghi cả. Thanh Lân bước vào, mang trà tới cho mọi người. Nhìn thấy tấm bản đồ, nàng chợt nhớ ra mọi chuyện. Có lẽ chuyện này có thể là manh mối mà Tiêu Viêm đang tìm kiếm. Nửa năm trước có xảy ra một luồng khí tức vô cùng mạnh mẽ, mà luồng khí tức này e là có liên quan tới dòng máu xa tộc trong người nàng. Bản nãy lúc hai huynh đệ bọn họ giao chiến cũng tạo ra một luồng khí tức mạnh mẽ, nên mới khiến cho Thanh Lân nhớ lại chuyện đó. Theo lời của Thanh Lân thì luồng khí bạo tức phát ra nửa năm trước có thể là của nữ vương Mỹ Đốt Tòa, mà nơi đó lại kế bên địa bàn của đám người Sai Chi Dòng binh đoàn. Chuyển cảnh tới doanh trại của Sai Chi Dòng binh đoàn, tên đoàn trưởng La Bố vô cùng tức giận sau khi nghe tin đám người dưới trướng mình bị một tên đấu sư đánh bại. Hắn nhanh chóng hạ lệnh cho đám đàn em tập hợp lại, cùng nhau đi xử lý ba huynh đệ nhà họ Tiêu. Tình thế cấp bách, Tiêu Viêm cùng các huynh đệ trong Mạc Thiết Dòng binh đoàn cưỡi ngựa cùng nhau lên đường, tiến tới nơi mà Thanh Lân đã chỉ trong bản đồ. Sau một ngày dài đào bới tìm kiếm dưới lớp cát dày, bọn họ cũng đã tìm ra được một địa đạo thông xuống dưới phía lòng đất. Nhưng chưa kịp vui mừng thì đám người La Bố xuất hiện. Tên ma tinh này lần trước ăn may thoát khỏi một đao tử thần của Tiêu Viêm, giờ lại ở đây khoác lác khinh thường người của Mạc Thiết Dòng binh đoàn. Điều này đã chạm tới giới hạn của nhị đoàn trưởng Tiêu Lệ. Hắn nhanh chóng dùng vũ khí đánh cho tên kia chỉ biết kêu trời than đất. La Bố thấy thuộc hạ của mình bị ức hiếp, sắp đi gặp Diêm Vương, liền rút đao ra chặn đánh Tiêu Lệ, cứu cho ma tinh một mạng. Sau khi quan sát kỹ mọi chuyện, Tiêu Viêm cố tình hạ giọng muốn thương lượng một vài chuyện với La Bố. Ma tinh không những không biết điều, liền châm dầu vào lửa khiến cho Tiêu Viêm tức giận, cho nên đã dùng hỏa diễm màu trắng thiêu rụi hắn. Vừa rồi La Bố và đám đàn em của hắn cũng đều chứng kiến được sức mạnh cường đại của một bậc đấu vương chân chính là như thế nào rồi. Điều đó khiến cho toàn thân hắn run rẩy sợ hãi. Trước mặt một đấu vương khi chưa tới 20 tuổi kia thì mọi yêu cầu của Tiêu Viêm, đám người Sai Chi Dòng binh đoàn đều cúi đầu chấp nhận mà không còn lấy bất kỳ một lời than vãn nào. Tiêu Viêm cất đao rồi bế Thanh Lân lên. Thế là cả đám người Mạc Thiết Dòng binh đoàn cùng nhau tiến vào bên trong địa đạo dưới lòng đất. Có một loại hỏa diễm sinh ra ở sâu trong lòng đất, trải qua vô số lần tôi luyện của đại địa chi hỏa, dung hợp, áp chế, mài giũa, 10 năm thành linh, 100 năm thành hình, ngàn năm thành hoa sen. Lúc đại thành, liên tâm lại sinh ra thêm một ngọn lửa màu xanh, tên là Thanh Liên Địa Tâm Hỏa. Trong thông đạo tràn ngập năng lượng thuộc tính hỏa vô cùng mạnh. Tất cả mọi người nhờ dẫn dắt theo cảm ứng của Thanh Lân, không ngừng xuống dưới, mà không biết sau khi đã xuống dưới mấy tiếng đồng hồ, những dòng binh còn lại cũng không chịu nổi nhiệt độ quá cao, bất đắc dĩ phải lùi bước. Vậy là chỉ còn lại đại ca Tiêu Đỉnh và Thanh Lân làm bạn đồng hành với Tiêu Viêm. Trước mặt bọn họ là một vùng nham thạch vô cùng lớn và nguy hiểm. Tiêu Đỉnh lần này đúng là đã chạm tới giới hạn của hắn. Nếu bước tiếp, e rằng sẽ rất nguy hiểm. Nhận thấy được tình hình không mấy khả quan, Tiêu Viêm dặn dò hai người họ ở lại đây chờ, còn hắn sẽ dùng kỹ năng phi hành bay qua vùng nham thạch kia. Không ngờ trên đường bay, Tiêu Viêm lại bị hai con xà khổng lồ tấn công truy đuổi ráo giết. Theo như Dược Lão nói thì bọn chúng chính là song đầu hỏa linh xà, dựa vào việc thôn phệ nham tương để mà sống, có không gian tiến hóa cực kỳ lớn. Nếu như có đủ cơ duyên thì sẽ có thể tiến hóa thành ma thú lục giai, sánh bằng với đấu hoàng cường giả. Có thể kết luận rằng nơi này đúng là có tung tích của dị hỏa. Song đầu hỏa linh xà tạo ra một vòng tròn nham thạch bao vây lấy Tiêu Viêm. Sau khi chúng phân ra thành nhiều ảo ảnh phân thân, liên tục ra đòn tấn công nhằm thẳng về phía hắn. Tưởng chừng sau trận giao chiến ác liệt đó, Tiêu Viêm đã bị bọn chúng giết. Vậy nhưng hắn vẫn đứng ở đó, hiên ngang cầm huyền trọng xích đầy cường đại. Hai con song xà thấy vậy liền lươn lẹo chuyển hướng tấn công, nhắm về phía hai người là Thanh Lân và Tiêu Đỉnh. Trong lúc nguy cấp, một luồng ánh sáng đầy mạnh mẽ từ đôi mắt của Thanh Lân phát ra,
khiến cho song đầu hỏa linh xà sợ hãi bỏ chạy. Nói một cách chính xác và ngắn gọn, đó chính là Thanh Lân và song xà kia đã ký khế ước với nhau. Giữa bọn họ có một mối liên kết rất bền chặt. Theo như song đầu hỏa linh xà nói cho Thanh Lân, thì dị hỏa nằm ngay dưới lớp dung nham này. Tiêu Viêm đi theo bọn chúng xuống tận cùng của thông đạo, tưởng chừng như vô vọng. Ngay lúc Tiêu Viêm muốn từ bỏ nhất thì điều kỳ diệu đã xuất hiện. Đó là ánh sáng rực rỡ của đóa thanh liên địa tâm hỏa mà bọn họ đã cất công tìm kiếm bấy lâu nay. Nhìn đóa hoa lớn như thế này, e là đã trải qua hơn ngàn năm trưởng thành rồi. Nhưng khi vào tận mắt kiểm chứng thì thứ mà Tiêu Viêm tìm kiếm lâu nay lại không thấy. Không có thứ đó, làm sao hắn có thể đánh bại được Nạp Lan Yên Nhiên, trả lại mối nhục năm ấy cho gia tộc mình cơ chứ? Dược lão an ủi rồi khuyên nhủ đồ đệ của mình, nếu như có nỗ lực quyết tâm thì sau này nhất định sẽ tìm được dị hỏa khác. Ông trời tuyệt nhiên sẽ không tiệt đường sống của ai đâu. Đúng như vậy, chuyến này bọn họ mạo hiểm xuống dưới này quả nhiên là không vô ích. Nhìn miếng thất thải xa lần này, e là đã có người lấy đi thanh liên điện tâm hỏa trước bọn họ rồi. Mà cái đó ắt hẳn là nữ vương Mỹ Đốt Tòa. Lúc này Tiêu Viêm mỉm cười đầy tự tin nói, xem ra chúng ta phải đi một chuyến vào sâu bên trong sa mạc Tháp Nhĩ Qua thật rồi. Hẹn 3 năm nên Tiêu Viêm thề phải đạt được dị hỏa để trở nên mạnh mẽ. Không dừng ở đó, thế lực thứ 3 cũng nhất định phải có được dị hỏa. Những sóng gió do tranh đoạt này gây ra khiến sa mạc Tháp Qua Nhĩ không còn bình yên nữa. Hai sư trò Dược lão sau 2 tháng ròng rã lê bước trên sa mạc thì cuối cùng cũng tìm được một ốc đảo để nghỉ chân. Nơi này đâu đâu cũng là tượng của xà nhân khiến cho Dược lão nửa phần cảnh giác, nửa phần nghi hoặc. Hai người đang dạo quanh nơi này một lúc thì bắt gặp một vị mỹ nhân đang uyển chuyển thân thể dưới hồ nước. Sắc đẹp của nàng khiến cho Tiêu Viêm cứ như kẻ mất hồn không tài nào thoát ra được. Theo Dược lão tiên đoán thì khí tức này chính là nữ vương Mỹ Đốt Tòa. Nàng đang nhảy khúc múa cầu phúc triệu hồi xà linh nhằm mục đích cầu xin tổ tiên phù hộ. Dường như Mỹ Đốt Tòa đã cảm nhận được ra hành tung của hai thầy trò nên liền lập tức ra lệnh cho thuộc hạ xử lý tên biến thái Tiêu Viêm. Nguyệt Mị nhận lệnh ngay lập tức truy sát Tiêu Viêm tới cùng. Nàng ta biến ra hàng vạn con rắn nhỏ tấn công về phía nam chính. Thấy tình thế có vẻ không được ổn, cho nên Tiêu Viêm quyết định hạ giọng thương lượng với Nguyệt Mị. Nhưng có vẻ hai người bọn họ khó mà tránh khỏi được một cuộc giao chiến ác liệt. Nguyệt Mị phát động xài chi thuật cuồng bạo tấn công Tiêu Viêm. Tiêu Viêm nhanh chóng dùng huyền trọng xích phản lại. Thời gian gấp rút, hắn không thể tiếp tục cứ dây dưa với nàng ta mãi được, cho nên nam chính bỏ chạy trước. Nguyệt Mị cũng nhanh chóng bám theo sau, quyết không dễ gì tha cho hắn. Biết rằng trên không trung không phải lợi thế, vừa hay gặp được chỗ có thể ẩn nấp, Tiêu Viêm liền đáp xuống, cả hai cùng nhau chơi trò trốn tìm mà đám trẻ vẫn hay chơi, chỉ có điều lần này lại khác. Cuối cùng vẫn là bị đối phương phát hiện. Sau khi thoát khỏi được mỹ thuật, Tiêu Viêm buộc lòng phải liều mạng với nàng ta. Hai bên đánh nhau vô cùng gay cấn. Nguyệt Mị trong lúc giao chiến bị Tiêu Viêm làm bị thương khuôn mặt xinh đẹp, liền tức giận dùng hết sức mạnh hả giận trên người hắn. Sự chênh lệch cấp bậc giữa nam chính và Nguyệt Mị càng lúc càng thấy rõ. Mọi lần hắn đều được sư phụ giúp đỡ, lần này bị nàng đánh cho tơi tả. Liệu rằng phải bỏ mạng ở nơi này thật sao? Trong lúc hiểm nguy, ý thức của Tiêu Viêm dường như sắp không khống chế được nữa, thì từ phía xa xa một luồng sức mạnh từ đầu tới đánh bay Nguyệt Mị khiến nàng ta một phen kinh ngạc. Thì ra vị hắc y nhân này chính là Vân tông chủ của Vân Lam Tông. Tiêu Viêm đa tạ ơn cứu mạng liền nhanh chóng rời đi. Nguyệt Mị không can tâm nên ra đòn ngăn chặn. Vân tông chủ thấy vậy liền ra tay hiệp nghĩa, bảo vệ Tiêu Viêm khỏi đòn đánh vừa rồi. Ngoài ra còn căn dặn Tiêu Viêm cẩn thận, bởi vì sa mạc Tháp Qua Nhĩ đã không còn được bình yên nữa rồi. Nhanh chóng những người đồng hành khác của Vân tông chủ cũng kéo tới, Tiêu Viêm ngay lập tức cũng rời đi. Dường như biết hai vị mỹ nhân sắp gây chiến, cô Hà liền dùng lời lẽ hòa giải đôi bên. Mục đích chuyến đi lần này của bọn họ chính là diện kiến nữ vương Mỹ Đốt Tòa. Nhưng Nguyệt Mị lại cho rằng trước nay xà nhân và con người luôn có mối quan hệ bất hòa. Liệu bọn họ chỉ thực sự muốn gặp được nữ vương hay còn có mục đích khác? Cho nên nàng ta phải nhanh chóng bẩm báo chuyện này lên nữ vương mới được. Đan vương cô Hà vì lo lắng cô nàng sẽ bẩm báo chuyện này lên nữ vương nên liền nhanh chóng hạ lệnh cho hai người bên cạnh bắt sống đối phương để tránh hiểm họa sau này. Thập đại cường giả của Gia Mã Đế quốc, một bên là sư vương Nghiêm Sư, một bên là phong hành xả Phong Lề. Trận chiến này thực sự thú vị rồi đây. Sau khi dốc toàn lực đánh với hai vị cường giả, Nguyệt Mị dường như thất thủ, nàng nhanh chóng lợi dụng sơ hở rồi tẩu thoát. Còn về phía hai sư đồ Tiêu Viêm, Dược lão cũng phần nào đoán ra được mục đích đám cường giả này tới sa mạc. Tiêu Viêm cũng có thể lợi dụng thời cơ hai bên bọn họ giao chiến này mà giành lấy dị hỏa. Sau ngày dài tìm kiếm thì cuối cùng Tiêu Viêm cũng đến được thần điện của tộc xà nhân. Chỉ có điều nơi này canh giữ nghiêm ngặt, hắn chỉ đành hóa thành xà nhân để đường đường chính chính đi vào mà thôi. Cũng may nhờ vào xà hình đan của Dược lão mà Tiêu Viêm thuận lợi đột nhập vào bên trong. Còn về phần Nguyệt Mị, sau khi thành công tẩu thoát khỏi đám người cổ Hà liền đem chuyện này cùng chuyện Tiêu Viêm bẩm báo cho nữ vương. Nàng ta ra lệnh cho thuộc hạ đem 4 cái hộp chứa dị hỏa chôn ở 4 góc thần điện, trừ trường hợp xấu nhất.
Tiêu Viêm trong lúc trà trộn vào đám xà nhân thì phát hiện ra khí tức của dị hỏa. Chỉ có điều, chiếc hộp trong tay Nguyệt Mị là giả, còn xui xẻo bị nàng ta phát hiện nữa. Thế là bị đám cận vệ truy sát giáo giết. Nhờ vào thân thể nhanh nhẹn giúp Nam Chính may mắn thoát được. Cũng vừa đúng lúc, đám người xà nhân đang tập trung cho buổi tế lễ xà linh, nên Tiêu Viêm một lần nữa trà trộn vào thành công. Nhận thấy được dị hỏa thật đang nằm trong tòa thần điện kia, nơi đó canh phòng nghiêm ngặt, buộc hắn phải nghĩ ra cách đối phó khác. Đám người của Cổ Hà đã ngay lập tức xuất hiện, làm náo loạn buổi tế lễ. Lợi dụng thời điểm thích hợp đó, Tiêu Viêm định bụng sẽ lẻn vào bên trong, nhưng không ngờ vẫn là bị đám thị vệ chặn đường. Đàn vương Cổ Hà cùng Vân Tông chủ thị uy trước mặt trưởng lão của gia tộc, buộc nữ vương Mỹ Đốt Toa phải ra mặt. Cổ Hà nhanh chóng nói ra mục đích của chuyến đi lần này, tất cả đều là vì dị hỏa. Nếu như nữ vương chịu đồng ý cuộc thương lượng này, hắn sẽ đưa cho nàng hóa hình đan và đan dược cấp lục phẩm. Hóa hình đan là thứ có thể giúp cho xà nhân biến hóa thành người, kéo dài tuổi thọ và đặc biệt là có thể giúp bọn họ thăng cấp mà không phải cửu tử nhất sinh, chỉ là thời gian tiến hóa lại quá lâu. Dù sao thì đây vẫn là món mồi béo bở mà Cổ Hà đưa ra. Tuy nhiên, nữ vương Mỹ Đốt Toa lại nở một nụ cười đầy mỉa mai và từ chối cuộc giao dịch mà Cổ Hà đưa ra. Vân Tông chủ của Vân Lam Tông nhận thấy được sự khác thường, liền nhanh chóng tiến về phía nữ vương, nói ra bí mật của nàng ta. Thân thể này chỉ là một tia khí tức mà thôi, còn nữ vương thật có lẽ đang trong giai đoạn thôn phệ dị hỏa. Nếu như thành công thì sẽ thăng cấp lên đấu tông. Thấy được sự căng thẳng giữa hai bên tộc nhân, Tiêu Viêm liền kích động lòng dân chúng cùng nô lệ tấn công đám người Cổ Hà. Cuộc loạn lạc bắt đầu diễn ra, Tiêu Viêm cũng vì thế mà thuận lợi xông vào bên trong thần điện. Còn về phía xà nhân, trận chiến này cũng không thể nào thương lượng được nữa rồi, bọn họ buộc phải chiến đấu. Trưởng lão của xà nhân tộc nhân lúc Vân Tông chủ và Cổ Hà chiến đấu, liền dùng sức mạnh xà hoán lệnh báo tin cho Bát đại thủ lĩnh. Bát đại thủ lĩnh tới chỉ có gây bất lợi cho bọn họ, cho nên Cổ Hà buộc phải tranh thủ thời gian xông vào thần điện để tìm cho ra dị hỏa. Tiêu Viêm sau khi lèn được vào trong, tưởng rằng có thể thuận lợi tìm được dị hỏa thì liền bị Hoa Xà phát hiện và truy đuổi. Hoa Xà nổi giận lập tức biến lớn, sức mạnh này chính là của một vị đấu vương chân chính. Sau khi Tiêu Viêm chạy tới trung tâm của thần điện thì liên tục gặp phải loạt ám khí từ những chiếc văn tự cổ phù khắc trên nền đất kia. Hoa Xà cũng vì tránh những ám khí đó mà bị thương. Dực lão cũng nhập vào Tiêu Viêm, giúp hắn một phen giải quyết cô nàng lẫn đám ám khí phiền phức kia. Không thể đợi được nữa, Tiêu Viêm quyết định đấm một đòn mạnh xuống dưới nền đất, tạo ra cơn địa chấn kèm theo đám côn trùng rắn rết từ phía trên lao xuống. Nhưng như vậy thì cũng chẳng nhằm nhò gì với sức mạnh của một đấu hoàng cả. Vết nứt thiên sàn vỡ vụn ra, phía dưới mở ra con đường đến với dị hỏa mà hắn vẫn luôn tìm kiếm bấy lâu nay. Nhờ có hai tâm giáp mà Vân Vận để lại nên Tiêu Viêm mới không bị ngã chết. Hai thầy trò lạc vào một khu rừng vô cùng hoang vắng. Không ngờ bên dưới thần điện lại có một không gian bí mật tới như vậy. Nơi này không thể sử dụng phi hành, Tiêu Viêm buộc phải dò xét từng thứ từ phía dưới mặt đất. Quay trở lại với trận chiến của sa tộc và nhân tộc, lúc này sa tộc dường như bị yếu thế trước sức mạnh của các vị cường giả đến từ Sa Mã Đế quốc. Tưởng chừng như có thể thuận lợi đi tìm dị hỏa thì thủ lĩnh Mạc Sa tộc, Mạc Ba Tư, một trong bát đại thủ lĩnh có mặt trợ giúp cho tộc của mình. Cổ Hà ra lệnh cho Nghiêm sư vào phòng lề cầm chân hắn ta, còn bản thân cùng Vân Tông chủ tiến vào bên trong phía tây thần điện để tìm dị hỏa. Xui xẻo thay, dị hỏa này là giả, bọn họ bị nữ vương lừa một phen rồi. Tức giận nhưng không thể làm gì được, cơ hội của bọn họ cũng chỉ còn lại 3 góc thần điện kia. Còn về phía Tiêu Viêm, sau khi dạo quanh hết khu rừng, cuối cùng hắn cũng sắp chạm tới được thứ mình cần tìm. Chỉ có điều muốn tới được nơi đó thì phải băng qua hồ nước có độc này. Tình thế cấp bách, Dực lão buộc phải nhập vào Tiêu Viêm, cho hắn mượn sức mạnh để bơi qua. Tuy nhiên, chẳng có gì là dễ dàng cả. Phía dưới hồ nước không chỉ có độc mà còn có cả xà thú, bọn chúng ngay lập tức tấn công. Tiêu Viêm buộc lòng phải thoát khỏi mặt nước, phát động bạo bộ nhanh chóng đến được mặt đất. Nơi này cách dị hỏa không còn xa, Dực lão căn dặn đệ tử phải hành động cẩn thận, bởi vì trên đó có cả nữ vương Mỹ Đốt Toa. Mỹ Đốt Toa cũng nhanh chóng phát hiện ra Tiêu Viêm, nàng thở dài trong lòng, đây cũng có lẽ là lời nhắc nhở mày trời xanh ban xuống. Ngày hôm nay, nàng buộc lòng phải bất chấp nguy hiểm vì tộc nhân của mình. Rất nhanh sau đó, Mỹ Đốt Toa bắt đầu thôn phệ dị hỏa trước mặt hai vị sư đồ. Quá trình thôn phệ buộc nàng phải trở lại hình dáng bản thể, rồi chịu đựng sự thiêu đốt từ thanh liên địa tâm hỏa. Từ ngàn năm trước, sa tộc bị nhân loại đẩy tới sa mạc khô cằn này. Bọn họ thân mang hàm thể đối với sức nóng ở đây đúng là cực hình, không có gì sánh bằng. Mỗi đời nữ vương của sa tộc đều tìm cách để giúp cho tộc nhân có thể quay về cố thổ, và cứ như thế đã ngàn năm trôi qua. Mỹ Đốt Toa cũng vậy, nàng bằng lòng chịu đựng nỗi đau thiêu đốt của thanh liên địa tâm hỏa và chấp nhận cửu tử nhất sinh với tộc nhân. Điều này đã làm cảm hóa được trái tim của Tiêu Viêm. Hắn mất 3 năm để cố gắng luyện tập, chỉ để bảo vệ người hắn yêu thương, lấy lại sự uy nghiêm của gia tộc.
Điều này hai người bọn họ đều rất giống nhau. Cuối cùng, quá trình thôn vệ dị hỏa của nữ vương thất bại, nàng yếu ớt nằm dưới nền đất. Vậy là ước mộng thoát khỏi tháp qua nhĩ giúp cho gia tộc có một tương lai tốt đẹp hơn cũng đã thất bại. Dược lão cũng thở dài hết cách, đây có lẽ chính là số mệnh rồi. Tiêu Viêm nhìn đóa thanh liên địa tâm hỏa rồi cương quyết, hắn cũng sẽ giống như nàng, thôn vệ dị hỏa bất chấp mọi nguy hiểm, dù có phải đánh đổi kết cục đau đớn như thế nào đi chăng nữa. Nữ vương Mỹ Đỗ Toa bố trí kết giới năng lượng dưới tế đàn này. Ban nãy Cầu Hà cảm nhận được khí tức dị hỏa đều là bẫy. Cứ tưởng như lần này Mỹ Đỗ Toa đã tiến hóa thất bại thì bỗng dưng bầu trời nổi gió, năng lượng thiên địa trở nên bạo động. Điều này có nghĩa là nàng ta vẫn chưa thất bại. Nhận thấy tình hình xung quanh quá nguy hiểm nên Cầu Hà và Vân Tông chủ liền rời đi. Tại tế đàn, Dược lão cũng cảm nhận được tình hình không ổn cho nên kéo tay Tiêu Viêm tới đoạt lấy dị hỏa trước khi nữ vương thức tỉnh. Trên đường chạy tới, Dược lão vì ngăn cản thiên lôi choán mà bị thương. Tiêu Viêm sử dụng bạo bộ lại gần dị hỏa, chỉ có ở gần nó mới không bị sấm chớp công kích. Bỗng dưng cơ thể Mỹ Đỗ Toa tỏa ra một luồng khí tức lạ. Hẳn là lần này nàng ta đã tiến hóa thành công. Những năng lượng thiên địa bạo động này chính là khảo nghiệm cuối cùng để nàng ta trở thành cường giả đấu tông. Thế nhưng có vẻ quá trình tiến hóa này không dễ dàng. Thân thể khổng lồ của Mỹ Đỗ Toa lao lên cố gắng hoàn thành bước cuối cùng, kết quả là bị nổ tàn xác. Bỗng dưng từ đầu xuất hiện một con rắn nhỏ bên cạnh Tiêu Viêm. Đây là linh hồn cộng sinh với Mỹ Đỗ Toa nữ vương. Không ngờ tiến hóa lại là tiến hóa linh hồn. Dùng linh hồn ngưng tụ lại thành cơ thể. Nếu cơ duyên đầy đủ sẽ bạo phát cự thú viễn cổ huyết mạch bên trong nó. Như thế có thể tiến hóa thành ma thú thất thải thôn thiên mãng, tương đương với cường giả đấu tông. Điều này cũng có nghĩa là con rắn thất thải thôn thiên nhỏ trước mặt này chính là Mỹ Đỗ Toa, nhưng mà hình như nó không còn nhớ bất cứ chuyện gì lúc trước nữa. Tiêu Viêm lấy ra một lọ tử tinh nguyên cộng sinh, nhìn thấy đồ vật này nó vô cùng thích thú, thất thải thôn thiên cuốn lấy hắn không rời. Tiêu Viêm sử dụng ra thanh liên đài tọa nhằm chứa đựng dị hỏa vào bên trong. Vì thứ này uy lực quá mạnh không thể cho vào nạp giới, vậy nên hắn chỉ có thể cầm đi theo. Ngay khi Tiêu Viêm rời đi, nhóm người Cầu Hà cũng cảm nhận được thể khí tức của nó đã biến mất. Không thể chậm trễ, Cầu Hà cùng Vân Vận liền đi vào bên trong kiểm tra. Tập thứ 6, nhóm người Cầu Hà tiến vào lòng đất tìm dị hỏa, cuối cùng lại tay trắng, còn Tiêu Viêm ngồi làm ngư ông đắc lợi thừa cơ lấy được. Thế nhưng lại để lộ hành tung, các cường giả của Sa Mã Đế quốc nhanh chóng lần theo tung tích. Tuy nhiên, lại gặp phải sự ngăn cản của tứ đại thủ lĩnh xà nhân tộc. Không có nhiều thời gian dây dưa, Vân Tông chủ ở lại cản chân bọn họ, những người còn lại đuổi theo Tiêu Viêm. Lấy thực lực của 4 đấu vương hoàn toàn không địch lại một đấu hoàng. Thế nhưng, có thêm 4 thủ lĩnh còn lại của xà nhân tộc nữa thì mọi chuyện lại khác, cho nên Vân Vận liền rời đi. Về phần Tiêu Viêm, chỉ cần phi hành 3 canh giờ nữa là có thể thoát khỏi sa mạc. Chưa kịp vui mừng thì đám người Cầu Hà đã đuổi sát tới. Lấy thực lực của nam chính lúc này hoàn toàn không thể chạy thoát, hắn đành phải sử dụng lực lượng của Dược lão để bỏ chạy. Lúc này bát đại thủ lĩnh xà nhân tộc cũng sắp đuổi kịp nhóm người Cầu Hà. Bọn họ đành phải chia nhau ra thành 2 đường. Vân Tông chủ sẽ đuổi theo Tiêu Viêm, những người còn lại thì quay về Nham Thành chờ đợi. Sau một hồi truy đuổi, Vân Tông chủ cuối cùng cũng bắt kịp Tiêu Viêm. Nam chính bị nàng ta phong bế không gian xung quanh, không còn đường chạy trốn, hắn đành phải liều một phen chiến đấu. Tới đây thì nàng ta nhận ra người thiếu niên trước mặt này chính là Tiêu Viêm. Không còn cách nào khác, nàng đành phải để hắn rời đi. Rất nhanh sau đó Tiêu Viêm cũng nhận ra nàng. Vì lúc trước cả hai đều sử dụng danh tính giả nên Vân Vận vẫn gọi Tiêu Viêm là Dược Nham, mà Tiêu Viêm cũng xưng hô nàng là Vân Trì. Cả hai rất vui vẻ khi gặp lại nhau. Vân Vận muốn giới thiệu Vân Lam Tông cho hắn gia nhập. Nghe đến cái tên Vân Lam Tông, nam chính liền tức giận, hắn quay lưng rời đi. Vân Vận ngăn cản, cắn nuốt dị hỏa rất nguy hiểm, nàng không muốn hắn đi tìm cái chết nên vội vàng cướp lấy dị hỏa. Sau một hồi không thể thuyết phục được người thiếu niên này, nàng đành giao lại dị hỏa cho nam chính. Những ngày ở Ma Thú Sơn Mạch hắn chưa từng quên, ơn cứu mạng của nàng sau này có cơ hội nhất định sẽ báo đáp. Nhìn bóng lưng của người thiếu niên rời đi, Vân Vận buồn bã. Tiêu Viêm cũng không thể cứ như vậy đi mà không chào được. Cuối cùng hắn lấy can đảm chạy về phía nàng, mạnh mẽ ôm nàng vào lòng và sau đó trao nhau nụ hôn nồng cháy. Ngay khi Tiêu Viêm rời đi thì 5 cường giả của xà nhân tộc cũng đuổi tới. Tập thứ 7, lúc này nàng đã tháo lớp che mặt nạ xuống nên danh tính cũng bị bại lộ, đám người xà nhân tộc hùng hổ dọa người. Vì bị đối phương 5 lần 7 lượt truy sát nên Vân Vận cũng không nương tay nữa, đôi bên chiến đấu dữ dội. Vốn dĩ thực lực của 5 đấu vương không thể nào so sánh với một đấu hoàng, vậy nhưng bọn chúng lại có bí pháp dung hợp, ngũ xà độc sát ấn nhằm triệu hồi linh xà. Ở phía xa, Tiêu Viêm cũng cảm nhận được sức mạnh từ 5 đấu vương xà nhân tộc truyền tới. Dựa vào hiểu biết của Dược lão, Vân Vận e là sẽ gặp phiền phức lớn.
Nghe vậy, nam chính vội vã quay lại trợ giúp. Khi tới nơi, hắn nhìn thấy nàng đã bị linh xà đánh trọng thương, tưởng chừng sẽ mất mạng tại nơi này thì Tiêu Viêm xuất hiện. Lần này hắn sử dụng lực lượng của Dược lão, cộng thêm việc che mặt nên Vân Vận không nhận ra, chỉ là nàng biết người này có liên hệ với Tiêu Viêm. Sau khi nam chính xuất hiện thì thế cục thay đổi hoàn toàn. Nhờ vào cốt linh lãnh hỏa bài danh thứ 11 trên Dịu Hỏa bảng, nam chính dễ dàng đánh cho xà linh tam tác rồi buộc cả đám phải chạy trốn. Xong chuyện, hắn chào tạm biệt rồi rời đi. Vân Vận nhìn về phía hắn xa dần, chờ đợi người thiếu niên ấy một lần nữa xuất hiện trước mặt cô. Vậy nhưng Tiêu Viêm của lúc đó đã trở thành kẻ di phó ước hẹn 3 năm rồi. Có những lúc gặp nhau là duyên phận, hoặc cũng có thể là kiếp số. Trên đời này, khi số mệnh đã sắp đặt sẵn thì dù là ai cũng không thể tránh được. Khi mà hai yếu tố đó cùng xuất hiện trên một người nào đó, người đó cũng chính là duyên phận, hoặc cũng có thể là số kiếp không thể tránh khỏi. Tiêu Viêm đi tới một hang động, sau khi đã chuẩn bị xong xuôi liền bắt đầu thôn phệ dị hỏa. Hắn bắt buộc phải sử dụng tay không để bắt lấy hỏa trùng, mà uy lực của nó cực kỳ mạnh mẽ. Với nhiệt độ này chỉ cần 1 canh giờ liền có thể đốt cháy một tòa thành thị về với cát bụi. Lực lượng tích tụ cả ngàn năm tập trung vào hỏa trùng. Nếu hỏa trùng bạo phát hoàn toàn, cho dù là cường giả đấu tông đối mặt với nó cũng phải bỏ mạng. Để thu phục nó, hắn buộc phải nuốt thứ này vào bụng. Nhờ có băng linh hoàng tuyền nên nam chính mới không bị thiêu chết. Chỉ là những thống khổ mà nó mang tới lại không hề dễ chịu một chút nào. Tập thứ 8. Ở đấu khí đại lục, cách biệt giữa công pháp với nhau được quyết định bởi quá trình hấp thụ đấu khí trong đan điền. Sự khác biệt trong chất lượng đấu khí, năng lượng thiên địa hấp thụ trong lúc tu luyện, hiệu suất lúc luyện hóa cùng với tốc độ và sự lưu loát khi sử dụng đấu khí trong lúc chiến đấu. Về công pháp, nó được phân từ cao tới thấp lần lượt là thiên, địa, huyền, hoàng. Trong tình huống cùng cấp bậc, kẻ tu luyện công pháp cấp cao sẽ vượt xa kẻ tu luyện công pháp cấp thấp. Công pháp càng cao cấp thì lợi ích nhận được sẽ càng bành trướng lên. Trong quá trình hấp thu dị hỏa, nam chính đã bị ngất xỉu đi. Trong cơn mê sảng, hắn nhớ lại khoảnh khắc 2 năm trước, cái ngày mà Nạp Lan Yên Nhiên chủ động đi tới Tiêu gia tử hồn. Sự nhục nhã này chính là ý chí khiến hắn không thể bỏ cuộc vào lúc này. Hắn phải sống tiếp để trả lại mối sỉ nhục đó. Cuối cùng thì sau bao nhiêu cố gắng, hắn cũng thành công luyện hóa dị hỏa, mà thực lực giờ đây cũng thăng tới tứ tinh đấu sư. Hóa ra dị hỏa còn có tác dụng tu bổ kinh mạch trong cơ thể. Vì thực lực của hắn quá yếu nên chỉ có thể tăng được chút ít. Nếu như là đấu linh hay đấu vương thì tăng mạnh thêm được vài tinh như thế này thực sự là lãi to. Tại Sai Chi dòng binh đoàn, hai anh em Tiêu Lệ và Tiêu Đình vô cùng tức giận khi nghe tin Thanh Lân bị tên lữ bố thực lực đại đấu sư mang đi. Trong lúc đang điên tiết thì Tuyết Lan mang thương tích đầy mình vào thông báo người của Sai Chi dòng binh đoàn đang bao vây trụ sở của Mạc Thiết dòng binh đoàn. Nếu một ngày sau không quy thuận thì bọn chúng sẽ huyết tẩy Mạc Thiết. Ngày hôm sau, Tiêu Viêm bắt đầu rèn phần quyết. Phần quyết là công pháp cần phải có dị hỏa để tu luyện cũng như thăng cấp. Càng về sau lại càng cần dị hỏa mạnh mẽ hơn nữa. Chỉ riêng Thanh Liên Địa Tâm Hỏa đã có 9 chết 1 sống rồi. Dược lão khuyên, nếu phần quyết không thể tiến hóa thì nam chính hãy từ bỏ công pháp. Nghe vậy Tiêu Viêm vẫn kiên quyết, cho dù lần này tiến hóa thất bại thì hắn cũng sẽ không từ bỏ. Phần quyết chính là vật tất yếu giúp cho hắn bước chân vào con đường đỉnh cao. Tuy phần quyết lúc này chỉ có phẩm giai là hoàng cấp, vậy nhưng nó lại có không gian riêng. Tiêu Viêm lấy ra Thanh Liên Địa Tâm Hỏa nhằm dung hòa với phần quyết, nhưng mà quá trình này lại mất khá nhiều thời gian. Dị hỏa cũng có linh tính, nó không muốn dung hòa nên tìm cách chuồn. Nam chính đành phải đánh cho đối phương chịu mới thôi. Đôi bên giao thủ qua lại một hồi khiến cho động đá sắp bị sập xuống. Cuối cùng vẫn là Dược lão ra tay trợ giúp. Ban đầu lão đồng ý giúp đỡ hắn cũng chỉ vì muốn hấp thu đấu khí mà thôi, nhưng giờ đây suy nghĩ của lão đã khác. Tiêu Viêm không ngại hy sinh tính mạng vì lão, cho nên lão cũng bất chấp nguy hiểm vì hắn. Sau bao nhiêu cố gắng thì nam chính cũng thành công, thân thể kiệt sức ngã xuống. Tỉnh dậy, Dược lão vui vẻ chúc mừng, phần quyết thực sự có thể cắn nuốt dị hỏa. Điều này có nghĩa là tiềm lực của Tiêu Viêm sau này là vô hạn. Bản thân hắn lúc này cũng vô cùng vui sướng, mà phẩm giai của phần quyết sau khi cắn nuốt cũng được tăng lên đáng kể. Dựa theo lời của Dược lão, bản thân ông cũng không quá hiểu rõ về công pháp này, cũng chẳng biết là ai đã tạo ra nó. Vì tìm ra thứ này mà ông đã bỏ ra trăm khổ vạn cay. Hiện tại chỉ còn 2 tháng nữa là tới ước hẹn 3 năm. Tiêu Viêm hắn đã chuẩn bị đủ tinh thần rồi. Mọi việc đã xong, nam chính quay trở lại tìm gặp Hải Bà Đồng. Nhìn tấm bản đồ, Hải Bà Đồng thắc mắc rốt cuộc là bên trong nó ẩn giấu thứ gì. Trong lúc đang suy nghĩ thì Tiêu Viêm đi tới. Mặc dù đã tìm được nguyên liệu mà lão yêu cầu, nhưng mà phải luyện chế đan dược phá giải phong ấn thì mới coi như hoàn thành giao kèo. Hải Bà Đồng đưa Tiêu Viêm xuống mật thất dưới đáy sa mạc. Nơi đây được phong ấn thành không gian tuyệt mật. Cho dù bên trong gây động tĩnh lớn tới đâu thì bên ngoài cũng không thể biết được, thực sự là một nơi rất tốt.
Phương thức cùng tài liệu luyện chế phá ách đan đã được Hải Ba Đông chuẩn bị xong rồi. Nhìn vào đống nguyên liệu này, Tiêu Viêm nói rằng công việc luyện đan đều có tỷ lệ thất bại. Hơn nữa đây lại là luyện chế lục phẩm đan dược. Tuy rằng hắn có vài phần nắm chắc, thế nhưng cũng không thể nào chắc chắn lúc nào cũng thành công. Hải Ba Đông nghe xong cũng gật đầu, luyện dược sư sẽ không chịu trách nhiệm khi thất bại. Đạo lý này lão hiểu rõ. Lúc luyện đan hắn cần im lặng tuyệt đối, cho nên Hải Ba Đông đành phải ra ngoài chờ đợi. Sau khi lão ra ngoài, Tiêu Viêm liền gọi Dược lão. Chuyện luyện chế đan dược chắc chắn phải nhờ tới người sư phụ này. Dược lão nhắc nhở, trong lúc luyện chế, hy vọng Tiêu Viêm hãy tập trung quan sát, nó rất có ích cho hắn sau này. Nói rồi ông lấy ra một cái lò luyện đan tên là Hắc Ma, chỉ riêng cái tên thôi đã bạc khí rồi. Dược đỉnh là thứ quan trọng nhất trong tay luyện dược sư. Mỗi chiếc dược đỉnh tốt có thể nâng cao tỷ lệ luyện dược thành công khá lớn. Giới thiệu xong, Dược lão bắt đầu động thủ. Trong lúc luyện chế, ông âm thầm đưa một mảnh băng do cốt linh lãnh hỏa ngưng tụ vào trong lò. Nếu nuốt phải thứ này, nó sẽ xâm nhập vào cơ thể. Bình thường tuyệt đối không có nửa điểm khác thường trừ khi ông kích hoạt nó. Sức công phá của mảnh băng này rất kinh khủng, coi như là một con bài tẩy nếu như Hải Ba Đông lật lọng. Tâm trạng phòng bị người khác lúc nào cũng cần có. Đây chẳng qua là thủ đoạn tự bảo vệ mình của luyện dược sư mà thôi. Trải qua một hồi luyện chế thì cuối cùng đan dược cũng thành hình. Uy lực mà nó tạo ra khiến nam chính phải lùi lại. Bên trong chứa một cỗ sức mạnh thần kỳ. Đại khái thì đây chính là thành phần để phá giải phong ấn. Ở bên ngoài, Hải Ba Đông đang rất lo lắng, dù sao tuổi tác Tiêu Viêm cũng còn quá nhỏ. Bỗng dưng cánh cửa mở ra, nam chính thản nhiên giao đan dược cho lão. Nhìn vào viên đan dược này, lão muốn kiểm chứng hiệu quả trước. Không còn cách nào khác, Tiêu Viêm đành gật đầu và cũng không quên nhắc nhở, đây là lần cuối cùng nhượng bộ rồi đấy. Quả nhiên tác dụng của đan dược này không nằm ngoài mong đợi. Áp chế mà Mỹ Đỗ Toa để lại trên người Hải Ba Đông đã được hóa giải, khiến cho thực lực lập tức thăng lên đấu hoàng. Nhìn vào nam chính, lão suy đoán rằng Tiêu Viêm còn trẻ như vậy mà đã có thiên phú kinh người. Thiên tài như thế chỉ nên cách sau, không nên đối địch. Nói rồi Hải Ba Đông đưa nốt mảnh tàn đổi cho hắn. Tại Nham Thành, người của Sai Chi Song binh đoàn dẫn theo một tên đại đấu sư của Mạc Sa tới nhằm thu phục Mạc Thiết Song binh đoàn. Hai anh em nhà họ Tiêu giao thủ với hắn, vậy nhưng cả hai đều không phải là đối thủ. Đúng lúc nguy cấp thì Tiêu Viêm xuất hiện. Sự xuất hiện của nam chính khiến đối phương càng thấy hứng thú. Thực lực của Tiêu Viêm khoảng lục tinh đấu sư, mà gã ta đã là cường giả đại đấu sư. Khi cường giả đạt tới đại đấu sư sẽ có thể ngưng tụ đấu khí thành khối giáp bao bọc bên ngoài để phòng vệ. Dù có bị nam chính đấm lên bờ xuống ruộng thì gã cũng không bị chút tổn thương nào. Cuối cùng thì vẫn là phải sử dụng dị hỏa đốt cho tên kia ngu người. Ngày hôm sau, Hải Ba Đông xách cổ tên La Bố vào phòng, hắn chính là kẻ đã bắt đi Thăng Lần. Sau khi đấm cho La Bố không trượt phát nào thì gã cũng chịu khai, nàng ta đã bị Mạc Sa bắt đi. Mạc Sa là một thế lực trong tứ đại gia tộc tại Đông Bắc của Sa Mã Đế quốc. Tuy thế lực không bằng loại nhà cao cửa rộng như Nạp Lan gia tộc, thế nhưng cũng không thể xem thường. Kẻ mạnh nhất của bọn họ là gia chủ Mạc Thừa. Lúc còn trẻ tuổi, Mạc Thừa từng bái nhập Vân Lam Tông. Tuy sau này trở về Mạc Sa, thế nhưng vẫn lấy danh nghĩa ngoại môn chấp sự của Vân Lam Tông để thu lợi từ bên ngoài. Vân Lam Tông chính là chỗ dựa lớn nhất của bọn chúng. Thành lần được đưa về phủ Mạc Sa, đích thân Mạc Thừa sẽ tới kiểm tra. Sau khi tận mắt kiểm chứng nàng thu phục được một con hắc ma xà thì hắn lập tức vui mừng. Bích xà Tam Hoa Đồng quả nhiên là khắc tinh của ma thú loài rắn. Để tránh đêm dài lắm mộng, sau khi yến tiệc kết thúc, hắn sẽ lập tức thực nghiệm. Cho khi thành công, Sa Mã Đế quốc sẽ không còn ai dám đối đầu với hắn nữa. Về phần Tiêu Viêm, trải qua một hồi phân tích, hắn cùng với Hải Ba Đông lập tức đi tới Mạc Sa để giải cứu. Trên đường đi, lão tò mò về khí tức trên người Tiêu Viêm. Đây vốn là bí mật riêng, vậy nên nam chính từ chối trả lời. Vì mới được phá giải phong ấn nên Hải Ba Đông cần rất nhiều thời gian để phục hồi tới đỉnh cao như năm đó. Dựa vào nhược điểm này, nam chính đưa ra yêu cầu dùng Phục Linh Tử Đan làm một cuộc trao đổi. Phục Linh Đan là một loại ngũ phẩm đan dược có tác dụng hồi phục thực lực sau khi giải phong ấn. Đáp lại thì Hải Ba Đông đồng ý đi theo bảo vệ hắn trong vòng 1 năm tới. Thỏa thuận xong xuôi, cả hai lại tiếp tục lên đường. Đến tối, hai người cuối cùng cũng tới nơi. Nơi đây canh giữ nghiêm ngặt, với thực lực của hai người thì xâm nhập hoàn toàn không là vấn đề. Sau khi sử dụng tinh thần lực dò xét, nam chính phát hiện ra một cái mật thất. Đi vào bên trong, cả hai phát hiện ra các mẫu thí nghiệm được làm từ ma thú và con người. Tuy nhiên lại không thấy tung tích của Thanh Lân, cho nên vẫn là chủ động đi tìm Mạc Thừa để tra hỏi. Về phần Mạc Thừa, hắn đang mở một yến tiệc mời các thế lực khác tới tham gia. Chưa dừng ở đó, Vân Lam Tông cũng cử một người quan trọng tới tham dự. Người thiếu nữ xinh đẹp đang bước vào này chính là Nạp Lan Yên Nhiên. Sau gần 3 năm thì nàng cuối cùng cũng dạy thi thành công. Sự xuất hiện của nàng càng khiến cho Mạc Thừa có thêm phần uy tín. Lần này hắn mời mọi người tới đây là để muốn chung sức xây dựng nên một thế lực khác gọi là Mạc Mình, có phúc cùng hưởng, có hòa cùng chịu. Các thế lực khác đồng loạt gia nhập, đúng lúc đang vui vẻ thì nam chính xuất hiện cắt ngang. Tiêu Viêm mạnh mẽ sử dụng lực lượng đấu hoàng túm của Mạc Thừa,
sau đó mỉa mai Nạp Lan Yên Nhiên cùng Vân Lam Tông một hồi. Ngay thấy sư phụ mình bị sỉ nhục, Nạp Lan Yên Nhiên tức giận ra mặt. Nhìn vào nàng ta khiến cho Tiêu Viêm càng tức giận thêm. Mặc Thừa vẫn ngoan cố sử dụng lời lẽ chính nghĩa làm cho Nạp Lan Yên Nhiên càng thêm ủng hộ. Vân Lam Tông quyết không để cho gã bị oan. Vì không thể nói chuyện bằng lời được nữa, vậy nên Nam Chính đành phải mang ra chứng cứ, khiến gã không thốt nên lời. Lúc này Hải Bà Đồng cũng đi vào, Nạp Lan Yên Nhiên cũng không quản chuyện của Mạc Gia nữa nên rời đi. Lúc này Mạc Thừa đành phải thừa nhận, đấu khí đại lục, cường giả vi tôn, thí nghiệm cũng được, cấm thuật cũng được. Để trở nên mạnh hơn, làm như vậy thì có gì sai. Trước giờ Vân Lam Tông vẫn độc bá một phương, cũng chỉ vì có một đấu hoàng cường giả. Tiêu Viêm có thể mặc sức tung hoành ở đây cũng chỉ vì thực lực mạnh hơn gã. Tất cả những điều này nói lên rằng sức mạnh vẫn là thứ quan trọng nhất. Vì theo đuổi nó mà biết bao nhiêu kẻ đã lạc lối, Mạc Thừa cũng vậy. Cuối cùng thì hắn cũng không cần giấu nữa, hắn hóa thành một gã quái vật, cắn nuốt linh hồn của những người khác giúp cho thực lực ngày càng mạnh. Vậy nhưng khi giao đấu với Tiêu Viêm thì vẫn bị thua thiệt nặng, tới đường cùng đành phải cắn nuốt Thanh Lân. Hắn tạo ra một kết giới ngăn cách khiến cho Tiêu Viêm và Hải Bà Đồng phải dừng chân bên ngoài. Được biết đây là một loại bí pháp có thể ngăn chặn được công kích của cường giả dưới đấu tông, ngoài ra còn có thể ngăn chặn dị hỏa xâm nhập. Đứng trước mặt Thanh Lân, chỉ cần ăn được Bích Xà Tam Hoa Đồng là có thể hoàn thành tiến hóa cuối cùng. Khi đó thực lực của hắn sẽ có thể đạt tới đấu hoàng đỉnh phong. Thế nhưng chưa kịp vui mừng thì Thanh Lân đã bị cướp đi. Người xuất hiện là một nữ nhân tên là Lục Mang. Nhìn vào món đồ lấy được, cô nhận ra đây chính là vật hồn điện, một trong những thế lực đứng đầu của đấu khí đại lục. Dù sao thì người cũng đã tìm được, Lục Mang nhanh chóng đưa Thanh Lân rời đi. Tuy nhiên hành động này lại lọt vào tầm mắt của Nam Chính nên hắn liền cùng với Hải Bà Đồng đuổi theo chặn đường. Dưới sự ngăn cản của hai đấu hoàng, Lục Mang vẫn không hề sợ hãi, một mình nàng ta dễ dàng áp đảo hai người. Thế nhưng Mạc Thừa lại nhân lúc cả ba người đang giao thủ để cướp đoạt Thanh Lân. Tới đây thì cả ba người dừng chiến. Tuy Lục Mang dễ dàng đánh trọng thương Mạc Thừa để cứu người, vậy nhưng Thanh Lân đã bị hút đi một phần hồn phách. Cách duy nhất lúc này chính là đưa nàng về Thiên Sa Phu để điều trị. Không thể chờ đợi thêm, Nam Chính đành giao lại nàng ta cho Lục Mang. Lúc này Mạc Thừa cũng trở lại, sau khi hắn lấy được một phần hồn phách của Thanh Lân thì thực lực đã khác. Hải Bà Đồng cùng Tiêu Viêm bị đập cho già bã, ngay cả Lục Mang cũng không phải là đối thủ nữa. Ngay khi hắn sắp đoạt được Thanh Lân vào tay thì Hải Bà Đồng xuất thủ đóng băng thân thể hắn. Nhân cơ hội này, Nam Chính quyết định liều một phen. Cách đối phó của Tiêu Viêm chính là dung hợp dị hỏa. Một loại dị hỏa không thể làm gì đối phương, vậy hai loại thì sao? Nói rồi Nam Chính bắt đầu đem Thanh Liên Địa Tâm Hỏa cùng Cốt Linh Lãnh Hỏa dung hợp vào nhau. Trước giờ chưa từng có ai làm chuyện như thế này cả, nguy hiểm của nó quá lớn. Dực lão cũng lên tiếng ngăn cản, chỉ là ý đã quyết, Tiêu Viêm hắn không thể từ bỏ được. Cộng thêm sự trợ giúp của Dực lão, cuối cùng Nam Chính cũng thành công dung hợp. Tới đây thì Tiêu Viêm cũng hiểu ra, đấu khí, dị hỏa, phần quyết, tất cả đều quy về một chỗ. Trước mặt lúc này là một đóa hỏa liên, Tiêu Viêm đặt cho nó cái tên Phật Nộ Hỏa Liên. Hỏa liên cứ như vậy bay về phía Mạc Thừa. Mạc Thừa có tung ra bao nhiêu chiêu thức ngăn cản thì cũng đều vô dụng. Đó hỏa liên bay thẳng tới trước mặt hắn rồi phát nổ. Uy lực bạo phát chấn nát mọi thứ xung quanh. Bản thân Tiêu Viêm lúc này cũng đã kiệt sức, cứ ngỡ như sẽ bỏ mạng tại nơi này thì Dực lão hiện ra ngăn cản lại uy lực. Tuy là ông có thể cứu được Tiêu Viêm, thế nhưng cũng vì cứu hắn mà ông đã sử dụng hết tinh thần lực. Giờ đây không thể duy trì hình thái linh hồn nữa, nhất định phải rời vào ngủ sâu rồi. Ông rất vui mừng vì nhận được một đệ tử như hắn, nói rồi Dực lão dần dần tan biến. Tiêu Viêm nhìn theo bóng hình dần biến mất mà đau buồn. Nếu như hắn không cố tình sử dụng Phật Nộ Hỏa Liên thì Dực lão cũng không rơi vào tình trạng này. Sau cùng thì Tiêu Viêm sẽ làm gì tiếp theo đây? Liệu có cứu được Dực lão hay không? Các bạn đón xem video tiếp theo nhé! Video này là phần ngoại truyện thứ 2 của Đấu Phá Thương Khung. Chúng ta hãy đi vào câu chuyện thôi nào. Trăm ngàn năm nay, chiến tranh giữa con người và xà nhân chưa bao giờ dừng lại. Tuy rằng xà nhân hung hãn, thế nhưng con người lại có thể dựa vào ưu thế số lượng của cường giả để dồn ép và lựa chọn nơi phù hợp nhất để sinh tồn trong sa mạc Tháp Qua Nhĩ. Tuy nhiên, tranh đấu cũng không thể vì thế mà kết thúc, thậm chí khiến mâu thuẫn giữa hai chủng tộc lại còn trở nên nghiêm trọng hơn. Trước khi sinh ra, vận mệnh của mỗi một sinh linh đều đã được an bài sẵn. Yên lặng chờ đợi, đối với một số người lại chính là sự lựa chọn tốt nhất. Băng Hoàng Hải Bà Đồng được một kẻ đặt hàng tới sa mạc Tháp Qua Nhĩ để cứu một xà nữ. Cô ta rất xinh đẹp, chỉ là trí nhớ đã hoàn toàn bị mất đi, không cần biết mình là ai, tên là gì và đến từ đâu. Trên đường đưa cô gái rời đi, chiếc xe của Hải Bà Đồng đã bị một kẻ lạ mặt bí ẩn chặn đường. Đôi bên không nói câu nào liền lao vào động thủ. Kẻ này chính là một cường giả của xà nhân tộc. Tuy không để lộ dung mạo, thế nhưng thực lực lại không hề thua kém Hải Bà Đồng. Cả hai đều là cường giả đấu hoàng, mà Hải Bà Đồng chính là một trong thập đại cường giả hàng đầu của Sa Mã Đế quốc.
Sau một hồi động thủ, Hải Ba Đông cũng bị đối phương đánh trọng thương. Ngược lại thì ông cũng lừa được hắn để rời đi. Hải Ba Đông trở về Hải Thị Thần Lâu cùng với một xà nữ, khiến cho tất cả mọi người nơi đây đều rất ngạc nhiên. Đối với đám đàn ông, cô quả thực là một thực phẩm. Nhìn thấy đám người này, một vài ký ức của cô bị mất đã gợi lên. Vào đến căn phòng bên trong, cô mới rõ, hóa ra Hải Ba Đông chỉ mang mình về đây theo một hợp đồng được đặt sẵn. Thế nhưng trước khi cả hai bước vào, thì chủ nhân của hợp đồng đó đã chết một cách kỳ lạ. Vì không còn trách nhiệm nữa, vậy nên xà nữ đã được tự do. Tuy nhiên, cô năn nỉ được đi theo Hải Ba Đông. Giữa lúc đôi bên còn chưa quyết định được điều gì, thì toàn bộ ngôi nhà bị rung lắc dữ dội. Ở bên ngoài, một xà nữ xinh đẹp khác đang tiến vào, bên cạnh còn có đám thủ hạ bảo vệ. Người này chính là nữ vương Mỹ Đô Toa của xà tộc. Không ai hiểu vì sao cô ta lại rời khỏi cung điện để đi tới địa phận của loài người. Cách đây 2 tháng, xà nhân tộc đã liên kết với kẻ vừa chết ở căn phòng bên trong để tìm một kẻ phản đồ. Đó chính là xà nữ của Hải Ba Đông vừa mang tới. Sau khi xử lý hết bọn người bên ngoài, nữ vương Mỹ Đô Toa ra lệnh cho quân lính canh giữ tại nơi này rồi trở về. Sau khi thoát khỏi Hải Thị Thần Lâu, xà nữ tiếp tục bám theo Hải Ba Đông. Cô tin rằng ông là một người tốt. Vì trận chiến với cường giả xà nhân tộc lần trước mà ông đã bị thương, cho nên rất không muốn cô xà nữ này đi theo. Tuy nhiên thì cũng hết cách để đuổi cô nàng đi mất rồi. Để có được lương thực, Hải Ba Đông đã tìm tới một đám thương nhân đang nghỉ ngơi trên sa mạc Tháp Qua Nhĩ để cướp. Xà nữ lại đuổi theo ngăn cản ông. Cô còn dùng chiếc vòng đeo cổ trên người mình đổi lấy lương thực với mục đích để cho Hải Ba Đông không cần phải ra tay chém giết. Tuy nhiên, Hải Ba Đông lại bất ngờ ra tay giết toàn bộ đám người đó. Đối với ông, đó không phải là quy tắc làm việc của mình. Xà nữ tỏ ra vô cùng tức giận và thất vọng. Hải Ba Đông không đáp lại mà chỉ lặng lẽ kéo tấm màn trên xe xuống. Cô rất bất ngờ khi bên trong là những xà nhân tộc khác đang bị nhốt. Thì ra ông đã sớm biết trước nhóm người này không có phải là đám thương nhân bình thường. Bọn họ chính là kẻ chuyên buôn bán xà nhân. Đúng lúc này, tất cả những tên tưởng chừng như đã chết đều ngồi dậy. Trong đó có 3 tên đầu vương. Bọn chúng kết hợp với nhau cùng tấn công. Tuy nhiên chỉ trong chốc lát, tất cả đã bị ông hạ gục một cách gọn gàng. Để bảo vệ bí mật tung tích của mình, ông muốn thủ tiêu toàn bộ số xà nhân đang bị nhốt. Đúng lúc tất cả bọn chúng sắp gặp nguy hiểm, cô dùng hết sức bình sinh của mình quật ngã Hải Ba Đông. Khi tỉnh dậy, cô đã chuẩn bị một bữa tối ngon lành xem như chúc mừng. Ngay lập tức, ông nhanh chóng dập tắt lửa rồi lên đường để tránh bị bại lộ tung tích. Sau khi đến một nơi tạm thời an toàn, xà nữ giúp Hải Ba Đông loại trừ phần thịt bị thối rữa bên ngoài. Phần độc quan trọng nhất vẫn còn đọng lại ở sâu dưới vết thương. Sau này sẽ trở thành chí mạng. Không suy nghĩ thêm, cô quyết định dùng miệng của mình hút chúng ra ngoài. Đêm đó, xà nữ luôn luôn chập chờn trong những giấc mộng có liên quan tới quá khứ của mình. Bỗng dưng, cô giật mình thức giấc và phát hiện ra người của xà nhân tộc đã tìm tới tận đây. Họ đang cùng với Hải Ba Đông giao thủ. Bị áp chế về số lượng binh lính, ông nhanh chóng rơi vào tình trạng yếu thế. Thế vậy, ông nói cô hãy chạy đi, không cần lo cho mình nữa. Cô hoàn toàn tuyệt vọng trước cường giả xà nhân tộc đang tiến lại gần. Cô không hiểu vì sao bọn chúng luôn truy đuổi ráo giết và muốn giết mình. Đúng lúc nguy hiểm cận kề, Hải Ba Đông quay trở lại và bảo vệ cho xà nữ. Vì là người bắt đầu vậy nên ông cần phải làm cho nó kết thúc. Nói một chút về xà nhân tộc, đây là một bộ tộc tôn trọng rất nghiêm. Những quy định xưa truyền lại, đời đời kiếp kiếp luôn tuân theo. Trời cao an bài, trong bộ lạc xà nhân, mỗi một thời kỳ đều có một nữ vương Mỹ Đô Toa. Đó là những người thiên phú dị bẩm. Sức mạnh của người nữ vương này sẽ đưa đường dẫn lối cho bộ tộc tránh khỏi sự xâm nhập của ngoại tộc và giúp cho toàn bộ chủng tộc duy trì tới tận ngày hôm nay. Tuy nhiên, tiếng xấu của nữ vương Mỹ Đô Toa cũng truyền đi khắp mọi nơi trên đại lục. Mỗi một đời Mỹ Đô Toa đều được ra đời trong trứng. Sức mạnh cường đại đó dựa theo cách này không ngừng truyền thừa. Trong trận chiến lần này, Hải Ba Đông may mắn chạy thoát. Khi tỉnh lại, những vết thương trên người ông đã được băng bó rất cẩn thận. Xà nữ đang ngồi suy nghĩ về thân thế của mình. Vì sao tất cả mọi người đều muốn truy bắt cô? Cô tự hỏi, không lẽ muốn sống tiếp lại khó khăn tới như vậy sao? Hải Ba Đông trả lời rằng, mọi việc trước giờ vẫn là như vậy. Tuy nhiên, xà nữ lại rất phấn chấn. Cô cho rằng, mặc dù mọi chuyện ở hiện tại đều rất khó khăn, vậy nhưng bản thân lại cảm thấy như đang thoát khỏi sự ràng buộc. Cô muốn ra bên ngoài để thăm thú thế giới. Bất chợt, cô hỏi băng hoàng Hải Ba Đông rằng tại sao ông lại cứu cô? Phải chăng là do thích mình? Liệu con người và xà nhân có thể ở bên nhau? Hải Ba Đông kể lại một câu chuyện. Xà nữ rất giống với một người quen của ông, vốn sinh ra trong một tổ chức vừa nghiêm khắc vừa truyền thống. Cuộc đời của Hải Ba Đông cũng được an bài từ trước khi được sinh ra. Ông có cảm tưởng như mình là một con rối phải liên tục dựa vào các quy tắc của tổ chức và hoàn thành nhiệm vụ mà trưởng lão chỉ định. Ông rất nhanh đã trở thành một người ưu tú và cũng rất nhanh
tìm được một người hợp tác ưu tú không kém. Người ấy chính là sư muội của ông. Cô ấy rất lương thiện và có những ước mơ của riêng mình. Thế nhưng đó lại chính là sự đại kỵ trong tổ chức. Hải Bà Đồng và sư muội yêu nhau, cả hai đều biết rằng đây chính là phản lại quy định trong tộc. Không lâu sau, trưởng lão đã phát hiện ra Hải Bà Đồng không thừa nhận. Để chứng minh sự trong sạch, trưởng lão ra lệnh bắt ông buộc phải tự ra tay giết chết sư muội. Thế nhưng khi chưa kịp ra tay, cô đã tự tay dùng chùy thủ cắm sâu vào bụng mình. Từ lúc đó, ông luôn ngỡ rằng mình đã trở thành một con rối giết người. Tại Xa Nhân tộc, hóa ra tên cường giả bí ẩn đã nhiều lần truy đuổi Hải Bà Đồng lại chính là nữ vương Mỹ Đốt To. Nàng ta cũng chính là người đã đặt hợp đồng với chủ quán của Hải Thị Thần Lầu và thuê Hải Bà Đồng tìm cô trở về. Trong khi người còn chưa về đến, nàng lại muốn tự mình đến nơi. Chủ quán Hải Thị Thần Lầu vốn là một tên tham lam. Để đáp ứng điều kiện đó, hắn muốn nàng phải dâng thêm 20 nữ tộc xả nhân nữa. Điều này đã khiến cho nữ vương Mỹ Đốt To tức giận, ra tay giết hắn ngay lập tức. Sau đó, nàng trực tiếp tìm tới sa mạc Tháp Qua Nhĩ chờ đợi và đón đường Hải Bà Đồng. Để tiện thoát thân, Hải Bà Đồng đề nghị cả hai chia làm hai con đường khác nhau. Ông đưa cho xà nữ một chiếc nhẫn và dặn dò tới Nham Thành chờ mình. Nếu không tìm thấy nhau thì lại tiếp tục tới Đế Đô Xà Mã, gặp một người có tên là Đằng Sơn để nhận được sự giúp đỡ. Xà nữ cũng giao lại cho một chiếc vòng và hẹn gặp lại. Cô không hề biết rằng để cô an toàn rời đi chính là nhiệm vụ cuối cùng mà Hải Bà Đồng tự giao cho mình. Ông biết rất rõ những gì đang chờ mình trên con đường phía trước. Rất nhanh sau đó, nữ vương Mỹ Đốt To cùng đám thuộc hạ cũng đã tìm tới. Đôi bên diễn ra một trận quyết chiến. Trải qua một hồi cọ sát, ông chợt nhận ra rằng cái trận đường lúc trước chính là Mỹ Đốt To. Vốn dĩ Xa Nhân tộc không thể nào có tới hai cường giả đấu hoàng. Lúc này xà nữ cũng bị hai tên thuộc hạ bắt được. Những hình ảnh trong đầu cô dần hiện lên. Vận mệnh tàn khốc, nữ vương Mỹ Đốt To hiện tại và bản thân cô vốn sinh đôi cùng trứng. Tuy nhiên, lại chỉ có thể tồn tại một nữ vương. Mặc dù đã được nhường lại ngôi vị, thế nhưng cô lại không cam lòng nghe theo lệnh. Vì không thể tự tay giết chết tỷ tỷ của mình nên cô đã nhường lại ngôi vị, sau đó triển khai cấm thuật không gian để thoát đi. Đây cũng là lý do xà nữ bị mất toàn bộ ký ức. Đổi lại, ngay sau khi lên ngôi, trước sức ép của các trưởng lão, tỷ tỷ của cô buộc phải ra lệnh cho thuộc hạ truy đuổi muội muội của mình. Nàng cho rằng thế giới này không công bằng, bản thân nàng không có khả năng ngăn chặn chiến tranh xảy ra, nhưng ít nhất cũng phải bảo vệ những người thương yêu của mình. Đứng trước thế công mạnh mẽ, băng hoàng Hải Bà Đồng lại không hề nao núng. Dù hôm nay có bỏ mạng tại nơi này, ông vẫn cảm thấy đó là một sự giải thoát. Ông dùng toàn bộ sức lực của mình tấn công Mỹ Đốt To nữ vương. Đối phương cũng đồng dạng ngừng kết đấu khí đáp trả. Đúng lúc hai đòn công kích sắp chạm vào nhau thì xà nữ lao vào ngăn cản. Cô hy vọng mọi người dừng tay lại. Thấy sự xuất hiện đột ngột này, Hải Bà Đồng buộc phải chuyển hướng đòn tấn công. Ông lấy thân mình đỡ chạm một chiêu của Mỹ Đốt To nữ vương khiến bản thân bị thương nặng, mái tóc dần chuyển sang bạc trắng. Mỹ Đốt To nữ vương tự mình mang muội muội quay về, đồng thời nàng cũng tha mạng cho Hải Bà Đồng. Trước sự phản đối của các trưởng lão, nàng một lần nữa khẳng định lại quyền lực, chính bản thân nàng mới là nữ vương. Đồng thời nàng cũng sẽ hết sức bảo vệ cho muội muội của mình. Nữ vương Mỹ Đốt To tuyên bố từ nay sẽ xóa hết những tộc quy không hợp lý và dùng phương thức riêng của mình để dẫn dắt xà nhân tộc đi tới tự do đích thực. Về phần Hải Bà Đồng, sau trận chiến này, thực lực của ông vẫn luôn bị áp chế. Chỉ cho tới khi gặp được Tiêu Viêm thì hành trình của ông lại bước sang một chương mới. Nếu các bạn muốn hiểu rõ hơn nội dung, vậy thì hãy đón xem tóm tắt câu chuyện phim Đấu Phá Thương Khung. Còn nếu như muốn xem tiếp các video khác tương tự thì bấm đăng ký kênh ủng hộ chúng mình nhé. Rất cảm ơn các bạn đã bỏ thời gian quan tâm và theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.